Em đang sống với con, em có một cô con gái và 3 đứa con nuôi. Một con gái 3 con nuôi nữa. Con gái ruột của em thì năm nay 11 tuổi. Rồi. Còn 3 cháu kia thì cũng lớn rồi. Cháu lớn kia thì 22 tuổi. Cháu kế là 18 tuổi và bé nhỏ thì 8 tuổi rồi. Em nghĩ thấy bạn gái cũng có đức nuôi con. Cũng có đức nuôi con. Em có chịu không? Chịu. Thử coi. Em có 2 mối tình trước lúc 27 tuổi. Rồi bạn gái tự nhiên có đám cưới có chồng rồi. Đang quen em tự nhiên đám cưới có chồng. Cái bữa đó nhắn tin bữa đi chơi cái bạn gái em tính đi rồi. Cái nói này đám cưới của em. Rồi em cũng bỏ luôn. Cũng có mấy đứa con thì con nhiều tốt. Rồi nuôi nổi không mà con nhiều tốt. 3 đứa, cũng có 3 đứa. Dạ em 2 đứa nữa em đẻ được không? Đẻ luôn 3 luôn. Những thông tin của mình. Em tên Nguyễn Anh Kiệt, sinh năm 83 ở Tiền Giang. Rồi Kiệt đang làm công việc gì nè? Ở bên xây dựng. Là mình làm về cái gì? Kỹ sư hay thầu hay Mình lãnh nhà hả chị? đội ngũ mình có đông người anh em không? 6-7 người lắm. Mình làm công việc này lâu chưa? Nay em làm 20 mấy năm. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì nè? Vui vẻ hòa đồng, em biết nấu ăn. Điểm yếu của em hay nhát gái. Nhát gái. Hồi nữa quen rồi dám mời ta đi ăn không? Dạ dám. Có mấy cái nón bảo hiểm. Có con cái không? Trời ơi, ta đi lên vậy ta phải đem theo một cái nữa chứ. Lát thì em mua chứ gì đâu. Mua chứ gì đâu ha, dễ thương quá. Rồi chào em gái, em tên là gì? Dạ em chào chị Cát Tường. Em tên là Nguyễn Thị Hồng Thắm. Em sinh năm 1984. Hiện tại công việc của em là kinh doanh. Em làm bên ngành quảng cáo. Kinh doanh về gì em? Em kinh doanh bản hiệu, in ấn. Thắm là quê ở đâu? Dạ quê gốc em thì ở Đắk Nông. Tại thì em ở thành phố Hồ Chí Minh. Ở quận mấy? Dạ em ở Hóc Môn. Hóc Môn, biết Hóc Môn không? Không biết. Ảnh ở dưới Tiền Giang rồi, anh đâu biết trên này đâu. Rồi nhưng mà thật ra là gần lắm. Giáp ranh với 12 với lại Hóc Môn. Đó thì đi qua cao tốc là tới Mỹ Tho. Mà em là đứa cao tốc hay là em là đường dẫn vô cao tốc vậy? Đường dẫn vô cao tốc là tới Nếu mà trong thành phố mà ví dụ như chị từ Gò Vấp mà chị qua quận 7 đó là đi bình thường là 1 tiếng 1 tiếng rưỡi. Dạ. Thì từ chỗ quận 12 Hóc Môn em mà đi tới chỗ ảnh cũng chừng 1 tiếng rưỡi đồng hồ chứ không có nhiều. Sau trong ngày cái đi tới là được. Miễn đi tới là được. Có ngại xa không? Dạ không chị. Em có ngại xa không? Không ngại chị. Mà có thời gian rảnh để đi không? Thì em chủ nhật là em nghĩ là đi được. Chủ làm suốt tuần chủ nhật nghỉ. Dạ. Rồi vậy cũng được. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì hả Thắm? Điểm mạnh thì có thể là hiểu chuyện. Còn điểm yếu thì chắc là hơi nóng tính. Nóng tính là thường nóng trong công việc hay trong cuộc sống hay như thế nào? Trong công việc chị có những cái nó làm cho mình bực mình mình xử lý hoặc là mình nói những cái lời nó khó nghe. Mình có những cái tật xấu gì không hay là còn cái gì mà mình cảm giác bản thân mình chưa hoàn thiện mà mình chưa có cải thiện được? Dạ có, ví dụ như là có những cái tật xấu là hay quên, rồi nhiều khi là trong cái cuộc sống thì cũng có những cái mà mình thấy mình không có vừa lòng, như là mình cũng chưa có được cái này cái kia cái nọ gì kiểu vậy. Hiện tại mình đang sống với ai? Dạ em đang sống với con, em có một cô con gái và 3 đứa con nuôi. Một con gái 3 con nuôi nữa. Wow, rồi ai phụ chăm các con? Dạ các con cũng lớn rồi. Con gái của mình là bao nhiêu tuổi? Dạ con gái ruột của em thì năm nay 11 tuổi. Rồi. Còn 3 cháu kia thì cũng lớn rồi. Cháu lớn kia thì 22 tuổi. Cháu kế là 18 tuổi và bé nhỏ thì 8 tuổi rồi. Ủa sao con nuôi lớn mà lớn hơn con của mình? Tại vì là con đó là con của một người bạn. Cô bạn đó đi làm xa, gửi luôn cho em để trông nom luôn. Là 3 đứa một mẹ, mình nuôi một lượt 3 đứa của một nhà một người bạn luôn. Dạ. Mình nuôi lâu chưa? Dạ cũng được 3 năm rồi chị. Được 3 năm rồi ha. Dạ. Rồi trong nhà vậy là có ai phụ mình không? Dạ không, tại vì các con cũng lớn rồi cho nên chúng nó cũng tự lập hết. Rồi. Em cũng sáng thì đi làm, có bé nhỏ thì sáng thì cũng phải chuẩn bị quần áo đồ vậy. Các rồi con thì cũng có tính tự lập hết. Vậy con gia đình mình, ba mẹ mình là hiện tại ở đâu? Dạ hiện tại ba mẹ em thì ở Quảng Ngãi. Ok, chút xíu nữa mình sẽ tìm hiểu về cái tình duyên mình sau ha. Sau khi nghe câu chuyện của bạn nữ chia sẻ về những đứa con đó, thì không biết là em có suy nghĩ gì không ha? Em nghĩ thấy bạn gái cũng có đức nuôi con. Cũng có đất nuôi con. Em có chịu không? Chịu. Em có phụ nuôi được không? Được hả? Dạ. Gan dữ được không? Được. 4 đứa con đó. Nói vậy thôi chứ con mấy cháu lớn hết trơn rồi. Dạ. Hình như là còn nghe là còn 2 đứa nhỏ thì vị thành niên ha. Dạ. Một đứa là con ruột 11 tuổi phải không? Dạ.
với một đứa con nuôi là 8 tuổi. Dạ. Nhưng mà bên kia chắc là ba mẹ nó cũng mình coi giùm nuôi giùm thôi chứ cũng phụ lo kinh Dạ, tế nói mà, chung đúng là không? tiền học đồ thì mẹ có lo chút đỉnh thôi, chứ còn nói chung là ăn uống mọi thứ là em lo hết. Rồi Nhiều cũng khi đỡ. mẹ nó không gửi thì mình cũng lo luôn. Thì mình nuôi trong nhà mình riết thành con của mình Dạ. luôn vậy mà. Còn bên đây thì sao? Giờ tình trường sao kể nghe thử coi. Em có 2 mối tình trước là lúc 27 tuổi. Rồi bạn gái tự nhiên có đám cưới cái có chồng rồi cái Đang quen em tự nhiên đám cưới có chồng. Đang quen em tự nhiên đám cưới có chồng. cái bữa đó nhắn tin rủ đi chơi cái bạn gái em tính đi rồi. Rồi cái nói này đám cưới của em, này đám cưới của em. Rồi em cũng bỏ luôn. Ủa gì tào lao vậy? Sao vô lý vậy? Rồi Bởi sao? vậy Vậy chứ trước đó em quen em không biết người ta có mối quan hệ khác hồi hả? đó cũng như là hồi đó người đó lớn em 4 tuổi. Rồi cái hổng hạm cái người đó thấy mình cũng lơ là cái tự nhiên cái vậy. Tự lẳng lặng đi lấy chồng không nói em tiếng nào luôn, ngay cái Không lúc nói. đám cưới mới nói. Đám cưới ngay bữa đám cưới. Mà cũng tại em là ý là tại vì em nhỏ hơn người ta cái Nhỏ hơn em cũng đi ra đường thấy hơi mắc cỡ. Trời ơi có 4 tuổi mà mắc cỡ cái gì cũng biết nữa. Tại đó bạn bè nó nói mắc cỡ hồi nó còn nhỏ. Thì cũng do em tại em không chịu tiến tới nên ta mới đi lấy chồng khác chứ. Ta Dạ. lớn rồi ta phải đi chứ đúng không? Rồi sau đó mối tình thứ hai. Mối tình hai thì bạn gái ưa giận hờn chị. Hồi nào qua mối tình thứ hai là quen bao lâu rồi? Quen ngay cái chia tay cỡ 2 năm. 2 năm. Giờ lúc đó cũng là 36, 37 tuổi rồi. Dạ. Rồi sao bạn gái thì sao? Gái đó nói chuyện cái rồi giận hờn rồi tùm lum tắt nguồn là 3-4 ngày hoặc tuần. Ồ vậy là bạn gái đó có bồ khác đó không ơi? Không có. Quen nhau giận nhau mà tắt máy 3-4 bữa là có bồ đó. Không có. Chứ làm sao? Tại cái tánh vậy đó. Sao em biết chắc là không có? Có thường ra nhà biết. Rồi cuối cùng sao chia tay? Nói ra gì cũng cự cái em có nói bạn gái đó cưới về cho đẻ cho em. Bạn gái nó không đẻ. Bạn gái nó không đẻ. Không đẻ rồi em cũng chia tay luôn. Lý do là sao không đẻ? Tôi sợ đẻ. Rồi bạn đó có con chưa? Có con rồi. Có con rồi mà người ta không muốn đẻ cho mình nữa. Không muốn đẻ. Rồi cũng chia tay luôn. Chia tay. Trời ơi, vậy em muốn có mấy đứa con? Thì con nhiều tốt. Trời ơi, nuôi nổi không mà con nhiều tốt. 3 đứa. Muốn có 3 đứa. Dạ. Bên đây có 4 đứa rồi nè, giờ muốn đẻ thêm mấy đứa nữa? Đẻ cho 2 người nữa được. 2 người nữa được rồi hả? Dạ. Rồi hỏi thử cổ cái coi giờ thí dụ như hai đứa mình mà có duyên lấy nhau đẻ thêm 2 đứa nữa em đẻ nổi không? Em 2 đứa nữa em đẻ được không? Để luôn 3 luôn. Để luôn 3 luôn. Đẻ luôn 3 luôn. Dạ. Nuôi nổi không mới là quan trọng Nổi chứ. nha. 2 vợ chồng làm lo nuôi nổi. Muốn lấy vợ chưa? Muốn mới tới đây chị nè. Mà mọi thứ sẵn sàng chuẩn bị hết chưa? Dạ sẵn sàng. Bây giờ nếu lấy vợ ở đâu? Ở nhà riêng của em mà. Nhà riêng ở đâu? Ở gần Mỹ Tho á. Mỹ Tho. Nhà Dạ. bự không? Nhà đó nhà của mặt tiền ngang 5 m dài 16 m. Vậy cũng được. Nhưng mà giờ nếu mà ở bây giờ về 2 chồng mà để 4 đứa con người ta có sẵn rồi đẻ thêm 3 đứa nữa 2 đứa nữa đi. Dạ. Rồi có phòng nó đất rồi có chia ra đủ, có phòng ngủ đủ cho các con không? Đúng mấy mình lên lầu vậy. Là hiện giờ là chưa có lầu mới có cái trệt thôi. Dạ đúng rồi. Rồi nếu mà được thì chừng nào đám cưới được? 6 tháng tới 1 năm. 6 tháng tới 1 năm. Chuẩn bị tiền bạc cưới hỏi đồ có sẵn hết chưa? Có. Chắc chắn quá ha, ngon lành. Muốn kiếm một người như thế nào nè? Hòa đồng, biết cái yêu thương, cao từ 1m55. Ngoại hình có yêu cầu gì nữa không? Tóc dài hay tóc ngắn? Tóc dài. Tóc dài. Tóc dài. Ăn bận làm sao? Ví dụ như là thích sexy hay là thích công sở kín đáo hay là Kín đáo. thích kín đáo. Ví dụ như bạn gái và vợ mình có xăm mình chút xíu nhỏ được không? Được chị. Được luôn. Dạ. Vậy cũng chịu chơi quá chứ. Giờ vợ tóc ngắn rồi sao? Tóc ngắn ngày mốt để dài lên gì đâu. Không, giờ anh này anh thiệt thà thiệt. Thích thì thấy dễ thương rồi đó. Nhưng mà giờ hỏi thiệt nè, giờ mình làm cái nghề của mình đó, thu nhập nó ổn định không? Dạ ổn định chị. Một tháng rồi thu được nhập được khoảng bao nhiêu trung bình á? Cỡ 13-14 triệu. Rồi là có nuôi nổi con vợ con không? Thì 2 vợ chồng nuôi chắc nổi mà. Phải 2 chồng vợ vậy là có cho vợ đi làm phải không? Cho. Vợ ra ngoài đi làm rồi đuổi vợ mình đẹp rồi người ta ngó nghía người ta đeo đuổi vợ mình rồi tính sao? Cái đó tùy theo người vợ thôi, đâu có ấy được. Nhưng mà cái công việc của mình làm có nào bị thất nghiệp không hay là lúc nào cũng có nhà để xây? Tại vì em quen bạn bè rồi anh em ruột cũng đánh nhà tùm lum hết, chứ nó san sẻ nhau, lúc người này không có chuyện người cái người kia cho. Dạ, coi như là lúc nào cũng có chuyện để mừng Dạ. hết. Tháng mưa thì nhốt trong chuyện cho làm ở trong. Giờ là cũng ổn ha, cũng được chứ không thôi bữa đực bữa cái thì cũng khó à. Đâu có nha. Nhưng mà để dành có để dành không? Tại vì nhiều khi tích cốc phòng cơ, có lúc nhiều việc có lúc ít việc, rồi cái mấy tháng ít việc rồi tiền đâu xài. cũng đều chứ không có ít việc. Nhưng mà có để dành được đồng nào chưa? Có chứ chị. Nhiều ít rồi. Đủ cưới thôi đâu không nói Đủ được. cưới thôi không nói được hả? Trời, tôi có mượn nợ đâu hả? Thì khổ ghê. Thích cá tính bạn gái hay sao? Vui vẻ. Thích vui vẻ.
hơi dữ dữ được không? Mấy người mà giỏi giỏi ra kinh doanh là thường thường ta hơi dữ dữ. Cũng được. Cũng được mà mặt thấy hơi sợ sợ. Tại vì em ở đó là buôn bán được, ở gần chợ. Vậy ví dụ mở shop, mở cái tiệm gì cho vợ buôn bán nhà được không? Dạ được. Nhà mặt tiền mà phải không? Mặt tiền. Rồi người đi qua đi lại đông đúc phải không? Sầm uất đúng không? Dạ. Rồi ngon lành. Rồi đó là những thông tin của ảnh ha. Còn mình thì sao? Tình duyên mình như thế nào hả em? Em thì ly thân thì 8 năm rồi. Chính thức giấy tờ thì 2 năm. Là mới ly dị được 2 năm, ly thân thì 8 năm. Nhưng mà nguyên nhân sao mà ly hôn vậy em? Mình Nói chung là hai vợ chồng thì nó không có đồng chí hướng. Em thì em có suy nghĩ khác, còn ảnh thì cũng có suy nghĩ khác. Hai người ở chung nhưng mà không có chung một cái quan điểm thì nó cũng khó. Lúc đầu thì cũng có thể nói để mà san sẻ, nhưng mà sau thì nói hoài không được thì im luôn. Và im lặng trong một thời gian ngắn thì tách riêng ra, ở riêng, là ly thân á. Là tụi em ly thân riêng biệt hết. Sau đó thì ảnh thông báo là ảnh muốn kết hôn thì em làm giấy tờ ra. Ở trong suốt cái thời gian ly thân đó là có khi nào mình muốn quay về dọn về lại với nhau không? 8 năm đó là em không gặp. Ảnh có qua thăm con nhưng mà tụi em thì không có gặp riêng hay là vấn đề. Nói chung là tụi em sau thì vẫn làm bạn với nhau. Tại vì bố của con gái thì cũng rất là hiền, chỉ là tụi em không có duyên thôi. Nhưng mà rất là hiền. Rồi lúc mà ở chung với nhau thì ở chung với nhau được bao lâu? Dạ chính thức thì chắc khoảng mấy tháng thôi. Rồi lấy nhau ở có mấy tháng à? Dạ. Rồi ly thân 8 năm, con gái là mình nuôi? Dạ một mình em nuôi. Rồi, và hiện tại bây giờ thì ảnh lập gia đình rồi chưa? Nhưng mà có còn qua lại thăm nom con dạ, gái anh không? vẫn có trách nhiệm với con. Dạ. Thôi về cũng được, an ủi ha. Rồi thôi bây giờ chuyện cũ bỏ qua, mình muốn tìm một cái người trong tương lai mình là người như thế nào? Tại vì em thì cũng không phải là người hoàn hảo, cho nên mình cũng không thể tìm được một cái người hoàn hảo. Em chỉ mong gặp được một cái bạn có thể thông cảm với em là được. Thông cảm với em là được. Tại vì một người mà họ thông cảm với mình thì có rất là nhiều chuyện mới chia sẻ được. Em chỉ hy vọng vậy thôi. Có yêu cầu gì về người bạn trai không? Dạ không đó chị. Ngoại hình? Dạ cũng không cần đâu. Rồi tính cách? Dạ thấy cũng được là được rồi. Vậy điều gì em không thích ở một người đàn ông? Dạ đừng có đi nhậu. Chà, này dân xây dựng chắc có nhậu. Có vậy. Có hả? Thứ bảy em nhậu con làm ít lắm. Mỗi lần nhậu được bao nhiêu? Khi vui thì mấy em ấy, chứ còn mấy đi về sớm nhậu chừng nửa chừng. Vậy lúc rảnh rỗi anh làm cái gì? Em ngồi ở nhà nằm ngủ với ba câu khuyên nữa. Đâu có hình không, cho chị mượn hình chị coi. Trời ơi sao cái hình mờ dữ vậy, rồi tôi nhìn tôi còn không thấy đường, không biết ai luôn đó. Chắc là có 2-3 cô gái đó, mình nhìn coi. 1, 2, 3, 4 anh. Trời ơi 4 anh, có một anh luôn đó. Chắc cái này 4 anh này là làm chung phải không? Rồi ngồi cà phê đang bàn bạc công việc chơi vui phải không? Chắc người này vậy. Ồ, đỏ nhỏ xíu đó hả? Ủa sao chỉ cái người nhỏ xíu vậy? Linh cảm vậy. Linh cảm vậy hả? Dạ. Chắc tại anh cũng nhỏ nên anh thích người nhỏ nhỏ phải không? Dạ. Anh cao mét mấy? 1m66. 1m66. Biết hát cải lương không? Dân miền Tây biết hát không? Cũng biết mà. Lau hát thử một câu để cho bên này người ta đoán, nhìn nghe giọng đoán hình coi. Trở lại thành đô sau những ngày dài nơi chiến tiếng, chợt nhìn em qua căn nhà màu tím, lòng bỗng nghe lưu luyến khôn cùng. Hay. Mơ ước bâng quơ dệt mộng tương phùng, làm quen với em hết 5 ngày phép em ơi, ngập ngừng e ngại nói tên. Muốn nói yêu em nhưng sợ đời chinh chiến, 5 tháng dài xuôi ngược miền xa, để lại mình anh một tình yêu sầu khổ. Hay. Rồi bây giờ nghe giọng hát đó, có đoán được anh nào không trong 4 anh này? Dạ chắc anh này ha. Sao đoán anh đó vậy? Thì em thấy đẹp trai hơn ba anh kia, thấy đẹp trai hơn ba anh kia. Ồ vậy hả? Ghê ghê ghê. Cái anh áo thun trắng nha, đẹp trai hơn mấy anh kia. Ghê, khoái rồi. Rồi bây giờ mời các bạn nhìn vào cánh cửa trái tim này nha. Cái hình này mờ quá tôi không biết ai, mà ảnh đoán cái cô áo đỏ đứng sau lưng cái cô lớn tuổi đó. 1, 2, 3. Mở cửa trái tim. Dạ chào anh. Chào em. Dạ. Em đoán đúng rồi đó. Hả? Em gái đoán đúng rồi đó. Đoán đúng rồi hả? Dạ. Mà rồi anh đó đẹp trai hơn mấy anh kia hả? Em không phải áo đỏ. Rồi bây giờ rất tiếc bên đây sao? Giờ nhìn lại coi cổ là cô nào? Cô này quá. Đâu cô đó? Hỏi cổ coi giờ em là ai vậy? Chứ không còn cô đó, cô này chứ hết rồi.
Ông chỉ hết trơn ba người của ta luôn hả? Ông chỉ qua tới bà già nên tôi bó tay luôn. Giờ hỏi coi em là cô nào vậy? Em cô nào vậy? Em là cô áo đen. Cô áo đen phải không? Đúng rồi. Trật rồi bị phạt, giờ phạt cái gì đây? Giờ phạt cái gì đây? Dạ thấy anh cũng dễ thương, thôi đừng phạt, anh cũng dễ thương, thôi đừng phạt. Thôi đừng phạt, anh Dạ, vừa chân binh được thấy không? Em phạt em cũng không được, cái tay em bị chặt rồi. Vậy hả? Biết tôi phạt cái gì đâu mà lá tay bị chặt rồi. Hết đất. Vậy là có theo dõi chương trình. Dạ. Thôi bây giờ tặng quà được không? Rồi, qua cửa trái tim quà này. tặng em. Cảm ơn anh nha, tại vì em công việc lu bu quá, chưa có chuẩn bị nữa Đâu có cho anh. gì. Dạ. Khi cánh cửa trái tim này mở ra thì cảm xúc đầu tiên của em khi nhìn thấy cô gái này là như thế nào? Ấy gì như ý muốn của em. Ấy gì như ý muốn của em. Y như ý muốn. Dạ. Xạo, hồi nãy là thích tóc dài, ta tóc ngắn mà y như ý muốn. Có cái vậy? tóc à. À, rồi giờ sao? Như người mình tìm đó vậy. À, như người bình tìm luôn. Bị có cái tóc ngắn thôi. Không ngắn thì không thích. Không thích. Rồi bây giờ mai mốt mà nhưng mà cổ thích ngắn vậy rồi sao? Không em cũng không biết nữa. Thích tóc dài thôi. Em khoái tóc dài. Rồi cảm xúc của em đầu tiên khi gặp mở cửa trái tim này ra là như thế nào? Dạ thấy anh hiền. Thật thà ha. Dạ, dạ. Người miền Tây chất phác cái có sao khai cả trơn cái trời hỏi Dạ. gì khai hết trơn à. Dễ thương quá. Rồi cuối quà coi anh tặng món quà gì nè. Dạ em xin phép mở quà nha. Rồi, Ồ, cái gì đẹp đây? quá, đẹp quá. Cái này là chiếc áo ấm. Áo ấm hả? Dạ. Áo gió đi đường phải không? Dạ đúng rồi. Rồi chút xíu nữa mà ví dụ như nắng quá thì chùm vô. Đó, Dạ. đúng rồi. Cảm ơn Tiện anh lợi nhiều. ha. Hả? Lát mua cái Đáo. nón bảo hiểm nha trời. Dạ. Không biết bạn gái có chịu đi không? Điều gì hỏi đi. Em có sao? chịu đi chơi với anh uống nước không? Cái đó thì chút xíu nữa rồi giấu chị Cát Tường đi. Giấu chị Cát Tường đi Nguyên Lý. Trời ơi, chưa chơi giấu chị Cát Tường đi nữa. Đó rồi có gì tôi nhờ tôi kiếm giùm cho cái nón bảo hiểm. Dạ. Bây giờ thì chị Tường sẽ dành thời gian cho hai bạn một chút xíu để hai bạn trò chuyện riêng với nhau, cùng thưởng thức một cái bữa cơm của chương trình. Quê ở đâu quên rồi. Em ở Đắk Nông nhưng mà gốc là ở miền Trung. Hiện giờ em ở đâu? Giờ em ở quận 12 giáp ranh với Hóc Môn. Anh không có gần thành phố. Dạ không rành thành phố, vài bữa lên chỉ dẫn đi ha. Chủ nhật lên được không? Anh muốn lên hồi nào cũng được, anh muốn lên hồi nào cũng được, đâu cần phải tới ngày chủ nhật đâu, em đâu phải về hành Tại chánh. chủ nhật á anh thường nghỉ làm, nhưng mà đối với mình quen ngày nào Là nghỉ ngày cũng nào được, cũng rảnh luôn. cũng rảnh nhưng sắp xếp việc Dạ, thì công việc ở dưới làm ổn không anh? ổn. Xây dựng là mình chuyên đi xây dựng luôn, giống như là mình lên market rồi mình lên bản vẽ rồi luôn. Đúng rồi, như ở quê là mình xây nhà tắm Cấp rồi 4 hàng rồi. rào cấp 4 mà. Chứ cái đó phải có bằng. Em dùng đi. Dạ rồi cảm ơn anh dùng đi. Em thì làm quảng cáo, công việc của em thì cũng tiếp xúc với nam nhiều. Còn Đa anh phần- không có tiếp xúc với phụ nữ. không tiếp Không, xúc không. nhưng mà gặp riêng thôi đúng không? Đâu có. Rồi ở nhà được mấy người, mấy anh chị em, 7 anh chị em, 7 anh chị em, anh là út hả hay sao? cái út. Vậy là được rồi. Có một chị gái. Ở nhà ba mẹ lớn tuổi chưa? Má anh mất rồi, còn có ba này 8 mấy à. Ồ, vậy là hiện tại anh ở một mình hay là anh ở với Ở ba? mình. Xong ở với ba lớn tuổi không ở với ba? Thì hồi đó ba ở với em, Vậy em cặp dắt nhà luôn. nói chung là mấy anh em là ở gần nhau hết. Cũng có người hơi ở xa. Để anh hỏi em hỏi gì chứ sao thế thì để em hỏi hoài, sao thế thì để em hỏi hoài. Nếu được thì cỡ vài tháng rồi Vậy thấy làm gì anh? cưới em được không? Cưới em được không? Dạ thì cái đó rồi em phải từ từ chứ. Nếu mà được là anh hỏi được cái gì chứ, nó quan trọng Nếu là mà được hai cái đứa gì. bấm nút nhau á. Bấm nút rồi còn vấn đề mình phải tìm hiểu nữa, nếu được dạ á. đúng rồi. Tại vì thật sự đó cái vấn đề kết hôn hay là một cái gì đó thì mình cần phải có rất là nhiều kế hoạch. Thì em thì là một cái người rất là chu toàn. Cái trước tiên là em hỏi anh là anh có chấp nhận được em là tới mấy đứa con hay không? Thì nếu thương em thì chắc được. Dạ chắc được đúng không? Nói chung thì công việc của em thì cuộc sống thì vẫn lo cho các con được. Nhưng mà em cần thì cũng mong gặp được một cái người mà chia sẻ với mình trong công việc. Tại vì sau công việc thì nó cũng có rất là nhiều mệt mỏi. Mình cũng hy vọng là cho một cái cơ hội. Thì em lên đây em cũng hy vọng là gặp được một người để mà trước tiên mình làm bạn đi, sau đó mình tìm hiểu. Chứ anh hỏi em gấp quá em cũng không biết đường trả lời. Dạ. Là một mình em lo hết luôn em với con ha. Dạ. Có ai phụ em lo không? Có mẹ của bé thì ba bé kia thì cũng có phụ chút đỉnh. Nhưng anh giờ anh phái có một người con, khi thấy lớn tuổi anh xin con nuôi luôn á. Tại không quen ai á.
nghe em nói đông anh cũng khoái. Vậy hả? Ví dụ như là ở miền Tây là ở Tiền Giang, là ở Tiền Giang vậy luôn hả? Chứ không có Ở đó giờ ý là không có đi tỉnh đồ để làm. không, làm quanh quanh mấy cái xã gần gần á, nhưng mà đa số xã nhà nhiều. Nhưng mà thấy anh hiền, anh thấy em dữ không? Chắc lanh hơn nghe lưng anh. Không có phải lanh đâu, nhưng mà tại vì sợ là dữ thôi, chứ lanh thì không có lanh đâu. Thì anh có vậy nói nấy à, Dạ. nhiệt tình. Trong cuộc sống thì anh có sợ những người phụ nữ họ đã từng lập gia đình chưa? Không sợ. Cái vấn đề mà có con riêng rồi á, nó cũng là một cái rào cản rất là lớn. Tại vì không phải là anh riêng anh mà là còn gia đình anh nữa, bạn bè anh nữa. Đâu đó anh không sợ gì, gia đình anh cũng không nói gì. Dạ. Cái đó duyên nợ của mình mà. Dạ. Thì em cũng hy vọng là mình có duyên để mà gặp, cũng cho cái cơ hội đi để mà tìm hiểu. Nếu mà không được nữa thì cũng là bạn, đúng không? Đúng rồi, Dạ. không được thì cũng là bạn chứ đâu. Cũng gì. là một người bạn. Rồi sao giờ, nãy giờ trò chuyện nhau được nhiều chưa? Dạ nhiều chị. Hiểu được gì không? Dạ hiểu. Bộ nôn lấy vợ dữ ha. Dạ nôn. Nôn quá trời nôn, thiệt tình ghê, tôi ngồi ngoài mà tôi nghe hết trơn, dễ thương quá trời hà. Chị hỏi em nè, ví dụ bây giờ mình hai người mình lấy nhau về thì mình làm cách nào để mình có thể hòa thuận được trong cuộc sống gia đình? Bây giờ mỗi người một công việc, mỗi người một cá tính. Ví dụ giờ mình bất đồng với nhau, mình tranh cãi với nhau thì mình phải làm sao? Thì người bạn gái muốn làm nghề gì thì làm nghề đó. Muốn làm gì làm đó. Còn nghề em thì đó giờ không thay đổi. Bây giờ ví dụ như hai chồng gây gổ nhau vậy, cách nuôi dưỡng con cái, rồi giờ làm sao? Em phải nghe vợ hay là vợ phải nghe em? Thì đó mình kêu vợ mình xử lý chứ mình đâu biết. Mình la thì sợ vợ mình ấy. Là hiểu con không nghe lời thì mình kêu vợ phải không? Chứ mình cũng không dạy được. Rồi giả tỷ con của mình với cổ, rồi sau này mình đẻ ra một đứa nữa, rồi hai đứa nữa. Mà giờ con rồi nó cũng khó bảo, rồi mỗi cách hướng dẫn giáo dục con cũng khác nhau. Thì bây giờ mình sẽ làm sao? Thì hai vợ chồng dạy. Con mình thì mình có la không hay là mình kêu vợ luôn? Con mình la. Con mình la. Dạ. Con riêng của vợ mà nó hư thì mình kêu vợ. Không phụ vợ dạy dỗ tụi nó hả? Sợ vợ nhiều khi nói mình không phải con mình á. Nhưng mà trong bụng mình có thương tụi nó không? Thì nếu thương vợ thì cũng thương con rồi chứ. Đó. Mà hồi đó mình nghĩ là mình có biết cách dạy con không? Đó giờ em chưa có con cũng không biết nữa. Hỏi vợ thử coi dạy nuôi 4 đứa khổ lắm không? Khó lắm không? Nuôi 4 người khổ nè. Nuôi 4 người khổ nè. Dạ khổ chứ. Tại vì vấn đề mà ăn uống thì nó là đơn giản lắm. Thì 4 đứa thì nó sẽ có 4 cái tính cách khác nhau. Mỗi giai đoạn các con lớn lên thì nó cũng khác nhau nữa. Cho nên là hơi khó khăn tí. Khó khăn. Để anh về anh phụ em. Dạ, cảm ơn anh trước. Bây giờ em còn thắc mắc, còn muốn hỏi gì cổ nữa không? Trước khi mà mình quyết định có bấm nút hẹn hò với nhau hay không? Dạ không. Muốn thuyết phục, muốn hứa hẹn, muốn hỏi thăm về cái gì nữa không nè? Thì em đến đây muốn em cho anh cơ hội. Thôi giờ vậy, tôi cho hai người nắm tay nhau nha. Nắm tay nhau qua cái cửa trái tim này 30 giây thôi. Đó, để mình đo cái cảm xúc. Thử coi nãy giờ mình nói chuyện rồi mình đụng vô có điện nó có chạy không? Nó có cảm xúc gì hay không? Rồi nhìn thẳng vô mắt nhau, lúc đó muốn nói gì nói. Rồi mời hai bạn nắm tay qua trái tim này 30 giây. Nhìn thẳng nhau nào, muốn nói gì mình nói đi. Em nói trước đi. Thì em nghĩ là chúng ta bắt đầu làm bạn được. Dạ anh cũng nghĩ vậy. Nhìn thẳng nhau đi nè, có đúng hơn rẩy. 30 giây rồi đó chị. Em Hơn thấy nó chưa? điện dữ lắm rồi đó Em chị. thấy run lắm rồi chị. Dạ. Run lắm à hả? Dạ đúng rồi chị. Rồi. Vậy buông ra nha chị, nhưng nắm luôn. Nắm luôn rồi, chừng nào bấm cho hẹn hò đi rồi cho nắm luôn. Dạ. Thật sự cảm nhận của chị Tường ngày hôm nay có thể đây là cảm nhận của chị nha. Dạ. Nói cũng đừng ai giận chị Tường gì, chị cũng là người có sao nói vậy. Dạ. Có thể là về mẫu người lý tưởng đó. Dạ. Hai bạn có thể là chưa có phải là cái mẫu người lý tưởng mà các bạn mong muốn dành cho nhau. Dạ. Nhưng mà rõ ràng mình thấy về hoàn cảnh, về tuổi tác Dạ. là nó tương đối, là nó phù Dạ. hợp. Cái tuổi tác nó cũng quan trọng. Công việc làm ổn định, cái bên ngoài thì nó cũng tương đối, vị trí địa lý nó cũng tương đối. Dạ. Quan trọng ở anh này thì Tường thấy ảnh có cái điểm mạnh là cái sự thật thà chất phác, kiểu là cũng sẽ là cái người đàn ông của gia đình. Mặc dù chưa có vợ nhưng mà nhìn cái kiểu này, cái gương mặt này thì có thể là cái người vợ có thể là uyển chuyển, khéo léo, là anh sẽ theo được cái ý của mình. Còn đây á, người phụ nữ này á thì là một con người cũng trải qua nhiều cái sóng gió rồi, có nhiều kinh nghiệm. Đó là cảm nhận của chị thôi. Nếu như mà chúng ta thấy mà có một cái chút hy vọng, cơ hội, mình dùng lý trí mình dòm. Đầu tiên 30 phút thì không có nói được gì nhiều, không hiểu được gì nhiều. Nhưng thấy nếu được thì mình cứ cho nhau cơ hội tìm hiểu thêm. Còn nếu như mà đó mình nói ồ cái mẫu người này không phải của mình, bây giờ mình có tìm hiểu nữa thì mình cũng không muốn lấy người này, thì thôi mình có quyền không bấm nút, đúng không? Dạ. Rồi bây giờ mời hai bạn đặt tay vào nút bấm. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường,
Nếu đồng ý hẹn hò thì mình phải bấm mạnh. Dạ. Còn mình không đồng ý, mình có quyền lấy tay ra nha. Rồi, nhắm mắt lại đi các bạn. Nhắm mắt lại, suy nghĩ thật kỹ về câu chuyện nãy giờ mình chia sẻ nè, về lần đầu tiên mình gặp mặt nè, cảm xúc mình sao nè. Suy nghĩ thật kỹ. 1. Tại vì thật sự đó, cái vấn đề kết hôn hay là một cái gì đó thì mình cần phải có rất là nhiều kế hoạch. Thì em thì là một cái người rất là chu toàn. Cái trước tiên là em hỏi anh là anh có chấp nhận được em là tới mấy đứa con hay không? Chị Tường chỉ nói rằng là cảm nhận đó là cơ hội thì hãy nắm lấy. 2. Cái vấn đề mà có con riêng rồi á, nó cũng là một cái rào cản rất là lớn. Còn gia đình anh nữa, bạn bè anh nữa. Hồi đó anh không sợ gì, gia đình anh cũng không nói gì. Dạ. Cái đó duyên nợ của mình mà. Dạ. Và 3. Rồi, thật là vui khi mà hai bạn đã cùng bấm nút để lựa chọn nhau. Có thể là đôi lúc một cái nhìn đầu tiên, một cái chọn thì ở đây tụi chị cũng chưa biết tụi em như thế nào. Chọn đây là qua cái hồ sơ các em nộp trên chương trình, thấy rõ ràng có cái gì đó nó thuận lợi, nó tiện, thấy nó được thì ghép vô thôi. Đây là mới bước đầu tiên thôi nha. Chuyện còn lại là ở bản lĩnh của người đàn ông. Một lát mời cổ đi ăn gì đó phải không? Dạ. Đi mua cái nón bảo hiểm. Dạ. Có thời gian ở ngoài, không có chị Tường, không cho chị Tường biết, tâm sự với nhau nhiều hơn. Nếu mà được thì mình phải rút ngắn cái thời gian. Muốn 6 tháng 1 năm lấy vợ thì phải dành thời gian mỗi tuần xuống thăm cổ. Thậm chí bây giờ mình lớn rồi, anh cũng có công việc, đôi lúc mình không có gì câu nệ, phụ nữ cũng không có gì câu nệ. Dạ. Mình thích hoặc mình nhớ lúc nào mình vẫn có thể xuống. Em bản lĩnh lắm chị. Đúng Dạ. rồi, tôi thích những người phụ nữ như vậy đó. Em là vậy, em mà thích là em đi tới luôn. Đúng Em rồi. nhắn tin tới tối ngày quá. Dạ. Nhắn tin tối ngày lo đi làm hay thầu người ta. Thì tối về. Rồi thì hy vọng rằng đó là cái bước đầu Dạ. tốt đẹp ngày hôm nay. Sau đó là những cái thời gian các bạn hẹn hò nhau thật là vui ha. Dạ. Dạ, cũng xứng đôi ghê nha. Nắm tay nhau đi hai bạn. Đây, cái này là chị Tường gửi tặng cho em tí quà của chương trình, cái son để Cảm làm ơn đẹp chị. ha. Mọi người thấy cặp này đẹp đôi không quý vị? Chúng ta hãy khích lệ tinh thần của họ, theo dõi họ. Và hy vọng là chị Tường chúc cho hai em nè nhiều sức khỏe nè. Sức khỏe lo cho 4 đứa con nha. Rồi tương lai thêm mấy đứa nữa nha. Nếu có tin vui gì nhớ báo chị Tường với chương trình biết nha. Rồi, cảm ơn hai bạn rất nhiều đã đến với chương trình ngày hôm nay. Bây giờ thử đi. Dạ đây không sao chị. Để trời ơi, cái này ông không biết đeo à. Đúng rồi đó. Nè em có cái nút này nè, em mở ra. Thôi tôi đeo giùm cho. Rồi đeo chiếc nhẫn đi, tôi đeo cái này giùm cho. Không đeo không được đâu. Đồ phụ nữ mà. Tôi còn không thấy đường nữa nè. Trời ơi đẹp quá, trái tim nha cưng nha. Rồi tặng cho cổ chiếc nhẫn thì đeo được ha. Nhẫn đi em. Em tên là Dương Chí Tâm, quê ở An Giang, sinh năm 1985. 85 là nhiêu tuổi ta? Riết là tôi cũng hết biết rồi. Dạ, 37. 37 rồi. Sống và làm việc ở đâu? Tại làm việc ở An Giang luôn. Ủa? Mình là bộ đội là dự bị động viên. Dạ, An Rồi Giang hôm nay lên đây ghi hình là lên hồi nào? dạ, em lên lúc 5 giờ chiều hôm qua. Em muốn khách sạn em ngủ. Trời ơi thương quá. Vậy là rất là quyết tâm muốn tìm được bạn gái phải không? Dạ. Rồi tới phiên em nha. Rồi mời em giới thiệu nè. Em tên gì nè? Dạ, chào chị Cát Tường, chào quý khán giả, chào bạn nam bên đối diện. Dạ. Mình tên là Trần Thị Hồng Lam. Năm nay mình 37 tuổi. Nghề nghiệp của mình Là sinh giáo... 85 luôn hả em? Dạ không, em 84. Lớn hơn bạn trai 1 tuổi nha. Ngon nha, ngon nha. Rồi. Em là giáo viên mầm non ạ. Nhà em thì ở Đồng Nai, còn em hiện tại thì đang sinh sống và làm việc tại Bình Tân ạ. Hồi đó giờ có hồi nào xuống An Giang lần nào chưa? Dạ em chưa. Chưa biết An Giang luôn hả? Dạ không, em xuống cái tỉnh khác ạ. Tỉnh nào rồi? Đi được tỉnh nào miền Tây rồi? Dạ em đi được Bến Tre, Cà Mau, Cần Thơ. Vậy bây giờ phải có dịp về chợ mới An Giang Dạ, đúng ha. rồi, Sao? có dịp. Dạ, dạ. Phải đưa dạ. ta về An Giang chơi nha. Dạ. Dạ. Em cũng mong có dịp được đi xuống miền Tây chơi. Rồi, nhưng mà giờ nào ngay hỏi thiệt, mình có ngại lấy chồng ở xa không? Nói chung là em cũng chưa biết thì theo duyên số. Vậy được, lấy chồng thì phải theo chồng chứ. Dạ. Ví dụ giờ lấy vợ mà vợ ở Sài Gòn mà làm giáo viên mầm non rồi mình có xin được công việc ở dưới An Giang cho vợ đi dạy tiếp không? Xin được chuyển đơn vị cũng được. Mình sẽ về dưới mình sẽ nói với ông anh đúng là thầy giáo, mà cũng một hiệu trưởng cấp 2, 3. Người ta dạy mầm non mà giờ Dạ. cấp 2, cấp 3 sao ta dạy? Có xin được trường mầm non cho cổ không? Dạ được. Rồi ok, vậy hợp lý. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì nè? Em là người biết lắng nghe. Điểm yếu của em là đôi lúc hơi thiếu kiên nhẫn một tí xíu. Cái
hơi trẻ con một tí xíu. Hò rồi giờ ngây thơ hồn nhiên với mấy đứa nhỏ ha. Dễ thương, chơi với con nít không bởi vậy trẻ thật sự luôn. Rồi còn anh thì giờ sao? Điểm mạnh thì bà đồng này nọ thì cùng nắng chia sẻ. Điểm yếu thì gặp phụ nữ hơn nha, hơi sợ gung. Nãy giờ tôi thấy hơi gung rồi đó, tôi thấy nói hơi rụt rè á. Dạ, nói tự tin lên. Dạ hơi nhát. Hơi nhát hả? Dạ. Bây giờ muốn lấy vợ chưa? Dạ muốn. Dạ muốn. Muốn lấy vợ phải tự tin lên, đừng có nhát gì trơn. Rồi tình trường mình sao? Mình cũng chưa có mối tình nào. Hả? Chưa. Ủa cái tuổi này là thật sự là 36, 37 tuổi là người ta cũng đã có một mối tình, mình yêu đơn phương thôi. yêu đơn phương bao lâu? Cũng 2 năm. Bao nhiêu tuổi? Lúc đó mới 35. Mới 35. Rồi sao nguyên cái đoạn trước 35 tuổi đó, từ tuổi trẻ đó 20 đến 35 sao không có mối tình nào? Cái đó là như chưa có để ý ai á. Kỳ vậy trời. Rồi ông có thích con gái không? Này cũng thích. Lý do? Không có thấy cô nào mà rung động được chân hả? Không thích, còn ham chơi. Vậy cái thời thanh niên trai trẻ là mình làm gì? Thí dụ người ta là cuối tuần ta đi chơi với bạn gái thấy không? Hẹn hò rồi vậy thì lúc đó bạn làm gì? Lúc đó thì cũng đi bộ đội thì cũng ít có hạn chế đi. Trời ơi hiền quá à. Hèn chi bây giờ vậy, bởi vậy lý do mới là hơi nhát gái là vậy đúng không? Dạ đúng rồi, gặp gái gung. Nhưng bây giờ là hôm nay gì động cơ gì mà mình đến với chương trình? Lên đây thì cũng tìm hiểu, cũng thấy một người yêu thương và chân tình thì cũng đến đây. Coi như là mong muốn tìm được một người yêu thương đúng không? Đúng rồi. Cái đời sống về kinh tế của mình có ổn định không? Kinh tế thì ổn định chị. Thì cũng tiền, nhà cũng có tiền rồi cũng có đất nữa. Rồi hiện giờ ở là ở với ba mẹ hay ở riêng? Dạ đang ở với một mẹ. Ba thì cũng ở riêng cũng gần đó. Mẹ có hối không? Dạ mẹ cũng có hối, kêu đi lên đây kiếm một cô nào dẫn về cho coi mắt. Rồi bây giờ thí dụ lấy vợ về là ở đâu nè? Lấy vợ về thì nếu như cuộc sống hợp thì hạnh phúc bên nào cũng được, bên anh cũng được và bên vợ cũng được. Vợ tao ở đâu? Ở dưới An Giang đâu? Phải nói mẹ chứ đi về bàn với mẹ việc thì chắc ở bên vợ cũng được. Muốn tìm một người vợ như thế nào? Tìm người vợ thì chung thủy, thấu hiểu lẫn nhau, chia sẻ, yêu thương. Ngoại hình có yêu cầu gì không? Ngoại hình thì cũng cao, 1m6. Rồi còn em thì sao? Tình trường mình như thế nào? Em thì có 2 mối tình. Mà nói chung mối tình sau thì kết thúc là khoảng cỡ hơn 2 năm rồi. Mối tình sau thì em quen cũng gần 3 năm. Tuổi cũng là lấy chồng được mà sao rồi chia tay? Nhất là hai đứa cũng không hợp tuổi lắm. Dạ. Không hợp tuổi rồi ngay từ đầu rồi mình ấy đi, sao mà quen 3 năm rồi còn không hợp tuổi? Đầu giống như là mình sợ tuổi tác vậy á, nhưng mà sau em nghĩ là tuổi tác đôi lúc cũng không quan trọng. Thì mình cũng cố gắng để mình tiến tới vậy. Nhưng mà sau một thời gian thì cảm giác giống như là mình không có thể níu kéo được cái đó nữa. Lý do gì? Thời gian đang yêu nhau một thời gian thôi, nhưng mà cái người kia giống như em thì em thích một người để ý một chút xíu, quan tâm một chút xíu đó, nhưng mà em phát hiện sau một thời gian thì người đó không có được như vậy, nên em mới chủ động chia tay. Em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Em thì em cần một người trưởng thành, ổn định về kinh tế, biết chăm lo cho hai bên gia đình, đừng gia trưởng. Em không thích gia trưởng lắm. Dạ. Rồi em muốn một người mà giống như là muốn chia sẻ với mình vậy á. Mọi công việc của mình hai người cùng chia sẻ với nhau. Có về ngoại hình có yêu cầu gì không? Em thích người hơi tròn tròn một tí xíu. Ủa vậy hả? Không phải là mập, nhưng mà nó hơi tròn tròn, cao. Lúc đầu trong chương trình thì em có ghi là cao trên 1m7. Dạ. Anh cao mét mấy? 6. 1m6 à hả? Ủa sao thấy cao quá mà. Có gia trưởng không? Dạ không. Ở miền Tây không có gia trưởng Dạ, đâu. dạ không. Chị thấy em gì cũng ok, bây giờ em chỉ cần mạnh mẽ lên, nói chuyện vui vẻ lên, mình phải chủ động. Chứ một hồi chị Tường mà đi để cho em ngồi tư nói chuyện bạn gái mình là em phải chủ động nha. Rồi đâu em có hình ảnh gì không cho chị coi? 1 cô, 2 cô, 3 cô, 4 cô, đó, lựa đi. Em cao mét mấy? Dạ em có 1m55 à. Mét 55, đòi tới mét 7 dữ vậy được rồi. Em thích đi giày cao gót mà. Theo em đoán là hình hay trong giọng nói anh tưởng tượng ra là như cô nào. Từ giọng nói mà tưởng tượng ra cô mặc áo dài bông đó đó hả? Đúng rồi. Trời ơi, nghe cô áo bông ngồi ở dưới. Rồi, bây giờ thì hãy nhìn vào cái cửa trái tim này nha. Chị Tường sẽ mở cửa ra, rồi em nhìn tấm hình này, rồi em so sánh với cái cô bên trái tim này coi là có đúng mình hôm nay mình đoán đúng không nha. Được không? Rồi,
mở cửa trái tim. Đó. Mình đoán đúng không? Đúng, mình đoán đúng. Đúng hả? Phải không? Đúng đâu mà đúng. Trời đất ơi. Sai. Đâu, cổ đâu? Đây. Cổ là cô này nè, chứ không phải cô này đâu. Cô đó là ai vậy em? Dạ, một cái chị em quen trong chuyến từ thiện nè. Trời ơi, cô này mới đúng nha. Trời, chị này chưa linh cảm chưa vô ha. Rồi, bị phạt nè. Lần đầu tiên thì cảm ơn chị Tường về chương trình. Hôm nay anh cũng có món quà tặng cho em, sợi dây chuyền và một chiếc nhẫn. Dạ. Cái này là tự tính tay anh mua với quê đem lên. Dạ. Mua với quê đem lên luôn. Đúng rồi. Dạ, Rồi, vậy bây giờ mình mời em đứng lên đi em, để anh tặng cho mình món quà gặp mặt ha. Rồi bước ra trước đeo cho cổ. Gung quá chị. Gung quá, đeo được không trời? Biết đeo không? Dạ chưa, nào giờ cũng chưa luôn. Bây giờ thử đi. Dạ đem sao chị? Để trời ơi, cái này ông không biết đeo à? Đúng rồi đó. Nè em có cái nút này nè, em mở ra. Rồi tôi thể đeo giùm cho. Rồi đeo chiếc nhẫn đi, tôi đeo cái này giùm cho. Ông đeo không được đâu. Đồ phụ nữ mà. Tôi còn không thấy đường nữa nè. Trời ơi đẹp quá, trái tim nha cưng nha. Dạ. Rồi tặng cho cổ chiếc nhẫn thì đeo được ha. Nhận đi em, sao? quà gặp mặt mà. Nhân món nào? Em thôi em đeo món. Món nào không được này, món nào đeo vừa thì đeo thôi. Dạ. Rồi vừa nha. Vừa thôi. Đúng rồi đó. Mình nhẹ vô. Đúng. Dạ. Món đó là đẹp. Rồi đẹp em cảm ơn anh rất nhiều. Có một cái món quà nhỏ để tặng anh. Ở đây thì có một cái hộp sô cô la, tại vì em cũng thích cái sự ngọt ngào á. Cảm ơn em. Lần đầu tiên anh cũng nhận món quà này. Dạ. Thì rất chân tình thì anh sẽ nhận cắm lời chúc của em. Dạ. Rồi em cảm ơn anh nhiều ạ. Rồi, bây giờ thì chị Tường mời các bạn nha. Rồi bây giờ ga lăng lịch sự lên nè, khui nước mời bạn gái uống nè. Hai người vừa ăn uống nha, vừa trò chuyện. Đây là hai cái chủ đề của mình, chị Tường để đây. Rồi, chúc hai bạn có bữa ăn ngon miệng nha. Một chút xíu nữa chị Tường sẽ quay lại. Cố lên, tự tin lên. Xin phép mình các bạn. Dạ cho em đợi. Rồi em cảm ơn nha. Khui để đây. Dạ em cảm ơn. Dạ. Rồi, tới anh. Em chào anh. Chào. Lần đầu gặp mặt thì nói chung là em cũng hơi run. Anh cũng vậy, hơi run. Dạ. Tại vì hồi sáng giờ em ở ngồi bên kia, giờ nó cũng hơi run lắm luôn á. Ở đây em gặp được cái câu hỏi là nếu mà ở xa nhau thì anh sẽ giữ nóng tình cảm như thế nào ạ? Sẽ làm gì thì mình sẽ liên lạc. Dạ. Liên lạc cái nắm được cái tình cảm. Dạ đúng rồi, theo em nghĩ thì bây giờ nó hiện đại, mình điện thoại mình cũng có thể gọi điện nói chuyện với nhau. Dạ. Mình phải điện thoại liên lạc mới được. Anh là đang là bộ đội phải không? Anh là bộ đội bên sĩ quan dự bị. Dạ. Là cũng. Ủa nếu là cái sĩ quan dự bị vậy là anh như là đang học hay là đi quân ngũ, thời gian đi đào tạo, đi học thêm là sĩ quan. Vậy anh có cái dự định gì cho tương lai không? Dự định thì anh cũng có rồi. Tương lai thì cũng có phương hướng mới. Quan điểm của bạn về quan hệ trước hôn nhân, hai người thân mật trước khi cưới. Em nghĩ là như vậy. Đúng rồi. Đó. Thì anh nghĩ sao về vấn đề đó? Thì cũng viết vậy là đúng rồi. Phải chứ cứ là phải thân mật. Hỏi là anh nghĩ sao về vậy? Giống như quan điểm của em ấy, thì em không thích vấn đề đó lắm. Còn anh thì sao? Nếu mà cứ thì mình tìm hiểu, phải tìm hiểu. Nhưng mà phải tìm hiểu cho được là mình ok. Nhưng mà cái này là giống như là trước khi mình cưới là muốn hay không muốn trước? Muốn. Hay là anh muốn hả? Còn em thì em lại không có thích vấn đề đó trước. Ủa ông hiểu người ta hỏi gì không vậy? Em cũng hiểu người ta hỏi gì không vậy? Thông cảm, người ta chưa có mối tình nào hết dạ, trơn. em không có hỏi, em chỉ hỏi thôi mà. Hả? Là em suy nghĩ như thế nào về chuyện sống thử trước hôn nhân á? Có nghĩa là bây giờ thí dụ mình có bồ nè, là mình có qua đêm với bạn gái mình hay không? Không. Hai người thân mật trước khi cưới. Còn anh thì sao? Muốn hay không muốn trước? Cái này em hỏi.
Vậy sao hồi nãy em thích, em chọn, em nghĩ gì mà? Nó là em nói tới hôn nhân, nói là tới hôn nhân, không tới hôn nhân là phải thích rồi, còn cái vụ kia là không. Người ta là không cho phép. mà thí dụ như bạn gái muốn thì em có chịu không? Dạ không. Dạ không. Khi nào mà hôn nhân mới được chứ không làm bậy bạ. Vậy thì lúc yêu nhau thì hai người được làm gì với nhau? Nắm tay. Nắm tay. Nắm tay thôi. Được hôn không? Nắm tay chưa hôn đâu. Trời đất ơi, yêu nhau mà cũng không được hôn nữa hả? Hôn là phải từng lễ 3-4 bữa. Vậy là có hôn. Ông này mệt ghê mà mới quen ai cho hôn. Đúng rồi. Nhưng mà yêu nhau thì phải có hôn nhau chứ phải không? Hôn tay. Hôn tay thôi. Hôn môi không được hả? Kỳ lắm, ngại. Ủa vậy chừng nào mới được hôn môi? Chừng nào đám cưới hôn nhân. Ủa đám cưới mới được hôn luôn hả? Hôn môi. Còn hôn má được không? Được mà hơi nhát. Trời đất ơi trời. Rồi rủi như vậy rồi tới hồi ta lấy nhau về rồi ông không biết làm gì hết trơn rồi làm sao? Cấp đó thì bên vợ đi. Lúc đó là em không chủ động. Ủa là sao? Cái gì không chủ động? Nhát lắm chị ơi. Rồi ai chủ động? Mình đó thằng vợ chủ động trước. Vợ chủ động trước. Cái đêm tân hôn thì chú rể là phải chủ động chứ sao tự nhiên mà kêu cô dâu chưa vợ mà chủ động? Hay nhát. Chủ động thì nắm tay thôi. Rồi ngủ thôi. Ủa gì kỳ vậy, lấy vợ về là nắm tay rồi ngủ hả? Rồi sao đẻ con? Nhưng cái đó ai không biết. Ủa rồi không biết rồi chuyện nào biết? Đây nào chưa có mối tình là chưa biết. Nhưng mà bây giờ mình sắp lấy vợ mình phải tìm hiểu chứ, bây giờ có muốn lấy vợ không? Muốn đẻ con không? Muốn đẻ con được thì phải làm gì? Đám cưới, hôn nhân. Hôn nhân là cái gì? Hai người cưới nhau. Cưới nhau sao đẻ con? Ủa cưới nhau nắm tay nhau ngủ chung là đẻ con hả? Chưa. Rồi sao mới đẻ được con? Tùy vợ thôi. Hỏi thiệt, chị hỏi thiệt á. Dạ biết. Biết sao em cứ nói tùy vợ hoài vậy? Cái đó mình phải chủ động chứ. Bây giờ mình không biết thì mình phải về mình đọc sách, đọc báo, tìm hiểu, mình coi tivi, mình coi phim. Có coi không? Có bao giờ coi mấy cái phim về tình cảm không? Có. Vậy biết không? Biết. Biết vậy sao nãy nói mà để vợ chủ động? Nhát. Rồi vợ nhát luôn rồi sao? Trời ơi nhát là cái vụ bình thường nhát thôi chứ còn đã người phụ nữ đó của mình rồi, vợ mình rồi thì mình nhát cái gì nữa? Nha trời. Không. Trời ơi đừng làm tôi hoang mang quá trời ơi, sao tôi gặp ca khó không vậy? Nhưng mà có chung thủy không? Chung. Rồi bây giờ chị hỏi một câu nữa nè. Ví dụ sau này lấy nhau về đi thì kinh tế tiền bạc trong gia đình ai là người quản lý? Kinh tế thì chắc vợ quản lý. Tại sao vậy? Sẽ một mái nhà thì vợ quản lý thì chi tiêu. Nhưng mà chi tiêu phải cho chồng mới. Chồng muốn chồng được nhiêu? Thí dụ giờ chồng là thì vợ mời thì cho vợ 7 chồng 3. Đưa cho vợ hết nhưng mà cũng cho chồng lại 3 phải không? Rồi cảm nhận của em như thế nào về chàng trai mà chương trình đã làm để dành để mà giới thiệu cho em? Em cảm thấy ảnh giống như là nói chung là trong vấn đề tình cảm ảnh còn rất là, em thấy ảnh cũng ngây ngô chứ không phải giống như là ảnh cũng chưa có xác định được. Em thấy ảnh chưa có rõ ràng lắm. Đâu anh rõ ràng mà. Hơi nhát. Anh chỉ nhát thôi chứ anh rõ ràng mà. Hôm nay em đi với ai, có ai đi theo? Dạ em đi với bạn. Chị mời em vô chị hỏi thăm em vài câu nha. Rồi chào em tên gì? Dạ em chào chị Cát Tường, em là Oanh, bạn đồng nghiệp của Lam. Nãy giờ em nhận xét như thế nào về cuộc gặp mặt này? Em thấy anh thì rất là nghiêm túc. Đến đây là có cái mục đích nghiêm túc và rõ ràng. Cái nữa là người anh rất là thật tình. Với lại em chịu cái khúc mà ảnh tặng quà. Món quà của ảnh là thấy đẹp ha. Dạ đẹp. Nhưng mà bạn gái em lại nói rằng là ảnh chưa có rõ ràng. Cái về sống chung với bố mẹ hay là sống bên vợ đó thì cái khúc đó em nghe thì nó không có rõ ràng là ảnh muốn sống dưới An Giang hay là ảnh muốn sống ở thành phố. Là em nghe cái khúc đó là không. Bây giờ em hỏi ảnh trực tiếp lại lần nữa xác định giùm bạn gái em coi. Vậy thì anh có cái kế hoạch khi mà sau khi kết hôn thì anh sẽ sống ở An Giang và làm việc ở An Giang hay là anh sẽ chuyển lên thành phố? Có nghĩa là nếu như trường hợp mà anh lấy vợ ở thành phố thì ví dụ như là cái người vợ của mình muốn là anh lên thành phố ở chung với vợ, lập nghiệp trên thành phố thì anh có làm được không? Nếu đó thì được, thích chung với vợ cũng được. Còn nếu mà lên An Giang nhà vợ là ở nhà vợ. Nhà vợ đúng rồi. Ở nhà vợ đúng không? Là đúng chấp rồi. nhận cũng ở rể luôn, cũng ở chịu đúng luôn, không? ở rể luôn. Đó, mời người ta lên thì phải có nhà cho người ta ở. Còn nếu về quê người ta thì có nhà của người ta. Rõ ràng chưa?
Tại vì em á, thì hiện tại bây giờ em đang muốn là ổn định và lập nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh á. Thì đó. Nhưng mà tại vì em nói chung là em chưa có nhà. Đó. Chưa có nhà thì hai vợ chồng mướn nhà thuê rồi ở làm từ từ mua nhà. Đúng rồi, từ từ mình có một mái nhà. Thì em có ngại một người đàn ông chưa có nhiều kinh nghiệm trong tình trường như vậy không? Em nghĩ cái đó nó cũng không phải là vấn đề. Cái đó chỉ cần chịu khó tìm hiểu cái thông tin thôi. Thời buổi bây giờ thì có thể tìm hiểu trên mạng hoặc là sách báo, thì em nghĩ cái đó kiến thức thôi. Ví dụ như ảnh nói là Lam giữ tiền, chi tiêu là Lam sẽ là người phụ trách chăm lo, thì Lam có đồng ý với quan điểm đó hay không? Ví dụ như em nghĩ là những cái quan điểm đó, còn những cái vấn đề khác thì còn lại thì hai người tự tìm hiểu. Chị cũng nghĩ là thời gian đầu với là người ta nhát, có thể nhiều khi người ta vậy thôi, chứ còn cái chuyện đó là cái chuyện bản năng mà. Thì đôi lúc đó, có nhiều người phụ nữ người ta lại ngại, nhưng có nhiều người phụ nữ người ta lại thích, là tại vì có gì mình nói thẳng luôn cho nó khỏe. Và chị nghĩ đối với những anh như vậy nè, là mình muốn cái gì mình phải nói thẳng luôn. Chứ nhiều khi mình nói mấp mớ nói mà kiểu như mà em bảo anh đi mà sao anh không đứng lại, em mà kêu ảnh về là ảnh đi về luôn á, cái kiểu vậy. Có những người phụ nữ mà đơn giản thì họ thích chọn như vậy để họ bình yên, họ sống, họ hạnh phúc. Nó là như vậy. Chị nói vậy đúng không em? Dạ. Nhưng mà ngày hôm nay thì em đến đây em cũng vì bạn mình, thì em cho bạn em một lời khuyên đi. Và em muốn bạn em như thế nào? Em thấy cái tính chất nghề nghiệp á, của hai người cũng hợp á. Theo cái trao đổi thì anh nghiêm túc và anh cũng thiệt tình. Hai người cứ cho nhau cái cơ hội tìm hiểu. Rồi, cảm ơn em nha. Dạ. Rồi, đó là ý kiến của bạn em để cho em có thể tham khảo thêm. Thì bây giờ chị Tường sẽ tạo cái điều kiện cho các bạn. Bây giờ nè, em ngồi chồm xích tới. Em xin phép bạn gái được nắm bàn tay bạn gái một cái. Rồi chị sẽ nói tiếp. Được chưa? Cái đó làm được không? Được, khi nắm cái đó được một tay. Rồi ngồi nắm tay mà đó. Được không? Dạ, được. Cho có cái cảm nhận, cho nó đỡ bị bớt run. Em nói với cổ một câu cuối đi, rồi chúng ta sẽ quyết định có bấm nút hẹn hò với nhau hay không. Mời em. Thấy em cũng hơi nắm tay là hơi ấm áp. Nhưng mà anh thì nếu em nói nãy giờ công việc thì anh hiểu. Nhưng mà thì anh em lần tới đây mình tạo điều kiện sẽ liên lạc và trao đổi tiến tới hôn nhân. Thì thực ra em đến với chương trình đấy thì em cũng muốn tìm một nửa cho mình vậy đó. Thì qua cách nói chuyện của anh thì em cũng cảm nhận được cái tấm chân tình của anh. Nói chung là có những cái vấn đề mà có thể là sau khi mình tìm hiểu thì mình sẽ khắc phục, hay là mình sẽ hiểu nhau rõ hơn đó. Thì hôm nay có cơ hội đến đây gặp chị Cát Tường, còn gặp anh cũng là coi như là một cái niềm vui của em vậy. Cảm ơn hai bạn. Được rồi. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường, đồng ý hẹn hò bấm mạnh, không đồng ý mình có quyền lấy tay ra. Cơ hội chị Tường đã trao hết rồi, quyền quyết định là của các bạn. Chúng ta trưởng thành hết rồi, không sau này là hạnh phúc mình nắm bắt hay không là quyền của các bạn, không đổ thừa chị Tường. Rồi, đặt tay vào nút bấm, nhắm mắt lại. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường, đồng ý bấm mạnh, không đồng ý thì lấy tay ra. Rồi mời hai bạn nhắm mắt. 1. Trong vấn đề tình cảm ảnh còn rất là, em thấy ảnh cũng chứ không phải giống như là ảnh cũng chưa có xác định được. Nếu em nói nãy giờ công việc thì anh hiểu. Thì anh em lần tới đây mình tạo điều kiện sẽ liên lạc hoặc trao đổi. 2. Hãy lắng nghe cái trái tim của mình, mách bảo như thế nào thì mình làm như thế đó. 3. Hết thời gian. Sao bạn gái vẫn không bấm? Em thì cũng muốn một người giống như là chững chạc, và nói chung là một người cũng có tính chủ động một tí xíu. Còn ảnh thì lại chưa có phải là cái tính người chủ động đó. Nên em muốn tìm một người chủ động trong vấn đề tình cảm nhiều hơn. Thì cũng đúng, chị cũng thông cảm với đồng cảm với em. Không, thực sự thì thanh niên mình phải chủ động lên em. Tại vì bây giờ nếu em không chủ động mà em để phụ nữ chủ động là khó lắm. Tại vì phụ nữ mà là phải yếu mà. Và dì Tường cũng hy vọng rằng là
sắp tới ví dụ như có một cơ hội khác nữa, em gặp gỡ được ai đó mà em thích người ta thì em nên mạnh dạn lên một chút. Hiền quá là cũng không có được. Để nhiều anh. Rồi để bên đây đi. Hai bạn về vị trí chung nói chuyện với nhau được rồi đó. Dạ. Quay ghế lại. Ủa rồi bạn trai có khô gà không vậy cưng? Dạ có ạ. Không có để nhường để tội mặt buồn. Dạ. Mình cảm nhận về nhau đi các bạn. Thì cũng hồi nãy giờ thì em cũng đã, anh và em cũng đã chia sẻ với nhau rất nhiều việc. Thì anh cũng mong một trước là không biết là em cảm nhận về anh như thế nào qua những lời ngắn ngủi đó. Dạ, thì nói chung là em thấy anh cũng là người cũng có trách nhiệm với cuộc sống của mình. Thì nghe bác trai chia sẻ thì anh cũng là một người là sống tự lập. Dạ, thì nói chung là anh cũng khá. Dạ, vậy thì qua lần gặp mặt đầu tiên á, anh cảm nhận về em như thế nào ạ? Trong khi anh cảm giác thật sự là khi kéo cái gì đó ra thì anh không biết, nhưng mà khi gặp em thì anh cảm nhận được rất là nhiều điều từ em. Dạ, ví dụ điều gì ạ? Nó giống như là cái hình mẫu của anh này, anh nghĩ anh nghĩ đến. Anh Rồi không từ vậy cái trời. cách và cái cách mà em trao cái cuốn album cuốn quà đó, tuy nó nhỏ nhưng mà anh thấu đáo được ở em rất nhiều điều. Em là một người phụ nữ, anh cảm nhận sâu sắc rất là. Dạ. Xíu hỏi xíu, bây giờ thay đổi quan điểm về cái ngoại hình chưa? Không nhất thiết là phải giống mẹ đúng không? Dạ. Đó, giờ thay đổi liền rồi đó, kéo rào ra một cái là thấy cảm nhận rất nhiều. Hồi nãy là nói phải đẹp giống mẹ. Dạ. Anh cho em hỏi là anh có quan điểm như thế nào về hôn nhân gia đình? Thì cũng như hồi nãy anh cũng đã có đề cập đến, đó là sao? Vợ chồng là phải là mối quan hệ tương hỗ, luân lý chứ không phải là lý luận. Đừng bao giờ nói về đúng và sai trong gia đình. Không có chuyện đúng sai, mà có những cái rồi cái đúng sai đó nó xuất phát từ cái gì? Đó là vì cái tôi, của tôi quá, của tôi, của anh, của này, của nọ. Nhưng mà không phải, gia đình là của chúng ta, không có gì sai hết. Nó chỉ có là nó chưa được hoàn hảo, hay là nó chưa đúng về cái vấn đề gì đó thôi. Nó có cái mâu thuẫn mà, cuộc sống mà, đúng không? Con người mà, nhân vô thập toàn, không ai là trọn vẹn trên cuộc đời này hết. Nói chung là vậy, nhưng mà chúng ta sống để sao? Bù khuyết cho nhau. Em có cái tốt thì anh sẽ cố gắng học hỏi cái đó, đúng không? Anh có cái xấu thì em phải chỉ cho anh những cái xấu, đúng không? Để sao? Để cho nó hòa hợp. Dạ, em cũng đồng ý cái quan điểm của anh đó là Em tên là Trần Thị Oanh, em sinh năm 1988, năm nay em 33 tuổi. Thì hiện tại em sinh ra và lớn lên tại Bình Dương. Và hiện giờ em đang làm việc ở Bình Dương luôn? dạ, hiện tại là em đang làm việc tại Hồ Chí Minh, trong công ty Thế Giới Kim Cương, chuyên về trang sức và kim cương. Ngoài ra là em còn kinh doanh online riêng, một cái tiệm nho nhỏ fanpage ở trên Facebook, có tên là Shop Mùi Tiệm. Rồi. Dạ. Sẵn quảng cáo luôn phải không? Dạ. Rồi mời bạn trai. Em xin được chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân, các bạn trong trường quay và đặc biệt là người phụ nữ đang ngồi bên kia. Mình xin tự giới thiệu mình là Phạm Anh Quốc, đến từ Quảng Nam và hiện đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Công ty của mình thì nằm ở Bình Dương, nhưng mà công trình thì mình đang làm ở quận 9. Em làm bên nhân viên kỹ thuật điện. Em làm gì? Em làm nhân viên kỹ thuật điện. Cụ thể là sửa điện rồi đó hả? Dạ, sửa điện, lắp đặt điện. Lắp đặt điện. Dạ. Nói chung tất tần tật về điện. Rất về điện ha. Dạ. Giống như kỹ sư điện vậy đó hả? Dạ không, em cũng kỹ thuật thôi. Kỹ thuật thôi hả? Dạ. Em có những cái ưu điểm khuyết điểm gì? Dạ, ưu điểm của em thì em rất thích ca hát. Ca hát. Dạ, sẵn đây thì em cũng nhiệt tình, tính cách nhiệt tình, năng nổ, chân thật. Rồi. Dạ. Rồi. Khuyết điểm là gì? Khuyết điểm là em giao tiếp rất là yếu, ít nói. Ít nói. Em hả? chỉ làm thôi. Em sinh năm mấy? Dạ, em sinh năm 89. 89. 32 tuổi. Dạ. Sinh năm 89. Dạ. 1989. Rồi. 32 tuổi hả? Dạ, em 32 tuổi. Ủa bên đây người ta... Dạ, em sinh năm 88, là em 33 tuổi ạ. 33. vậy đó Dạ. hả? Gái lớn 2, trai lớn? Nhất Bên gái đây hơn ta 2. lớn hơn có 1 à? Nhất gái hơn 1. Dạ. Nhất Thôi gái kệ, hơn 1, nói nhì. sao cũng được hết trơn á. Không có, nhất gái hơn 1, nhì trai thua 1. Rồi vậy đi, coi như là nhất Cho nó hết què á. đúng không? Dạ. Rồi. Rồi bây giờ sao? Bây giờ bạn mình giới thiệu về cái điểm mạnh điểm yếu của mình đi. Dạ, điểm mạnh của em á là em có gương mặt rất là trẻ,
so với cái lứa So với tuổi tuổi. của em thì thường á mọi người nhìn vào á là tưởng em là tầm khoảng chừng sinh năm 2000 hoặc là năm 95 thôi. Dạ. Đó là điểm mạnh ha. Dạ. Với ngoài ra thì em còn biết nấu ăn, mình làm việc nhà. Nói chung là những cái công việc nữ công gia chánh thì em cũng khá. Dạ. Còn về điểm yếu của em á, thì em cũng hơi có một xíu nóng tính ở trong đó. Nhưng mà nếu mà bạn trai bên kia đó, bạn mà thấy em mà đang nóng tính á, mà bạn chiều em hay là dỗ ngọt em gì đó thì em rất là thích. Em nguội liền luôn. Dạ đúng rồi, em sẽ nguội liền. Không giống như là những người khác á, thì họ sẽ hành xử theo giống như là đập phá đồ hay gì đó. Dạ. Rồi bạn nam ơi, bạn có chiều được không? Dạ em cũng đang lắng nghe bạn nữ bên kia nói và em nghĩ là em sẽ có cách. Có cách ha. Dạ. Cách em sẽ biết chiều cách. có cách gì? Có cách chiều hay cách từ chối? Dạ, có cách là làm sao cho người phụ nữ mình đang nóng á, hay là bất cứ người nào mình sẽ biết cách để làm Cho là nguội đúng không? Dạ, nguội đi. Anh cũng hay nóng lắm, nhưng mấy đứa em anh nó hay là tìm cách làm cho nóng hơn không à. Em làm cách nào vậy? Em làm cách nào vậy bà em trai? Dạ, có thể là mình sẽ chịu đựng đi. Đầu tiên là mình chịu đựng cái tính nóng đó trước, để cho nó qua cơn nóng rồi thì ok. Khi lúc nào bình tĩnh thì mình hãy nói về vấn đề đó. Còn nếu mà nó qua luôn thì thôi, không sao, không ảnh hưởng gì tới ai hết. Dễ quá ha. Sao em không sử dụng cái sở đoản của em là em hát hay vô? Trời em ơi, đờn lúc ta nóng mà hát bớt. ta đập bể cái đàn luôn quá. Vậy em có muốn hát bây giờ cho bạn gái hết hồn không? Dạ, nếu được thì có cơ hội thì em cũng xin được hát một ca khúc. Rồi cho cơ hội liền. Hát đi em. Cầm đàn hát đi. Đây ngồi xuống đây. Em đàn hát hay là sao? Dạ, em có nhạc thì em hát. Có nhạc hả? Dạ. Ủa là mở nhạc hát? Ủa mở nhạc rồi mang đờn theo làm chi? Rồi, ok được rồi. Ngồi đi ngồi lấy đàn cho. Ngồi đi. Đứng lên bên kia nhìn thấy đàn gái hết à. Nó đang giấu mà. Dạ. Rồi. Đó. Có đàn thì phải đàn chứ. Em set up tí. Trời ơi, giờ mở điện thoại chi vậy? Kiếm lời hả? Dạ. Trời ơi. Người ta có đàn ta phải thuộc lời này kia chứ. Bắt đầu. Tôi yêu em và em yêu tôi, trong bao la có khoảng trời riêng. Tôi dãi nắng dầm mưa và em thay thế mà thương. Điều đó vẫn quanh đây có nghĩa là bình thường thôi. Ra quê hương rồi em ra đi, mang trên vai áo gấm ngựa xe. Em tắm trắng màu da, ngồi quên đi mái lá lều tranh. Điều đó vẫn quanh đây có nghĩa là bình thường thôi. Bình thường thôi, bình thường thôi, bình thường thôi, mà nghe sao không bình thường. Vì cuộc đời đâu ai giống như ai. Cuộc đời ơi, cuộc đời ơi, cuộc đời ơi, lặn lội sâu để được gì? Vì sao có lẽ vì điều đó bình thường thôi. Hay quá. Bình thường thôi, một bài hát của nhạc sĩ Vũ Quốc Việt nghe có đôi khi cũng bất thường. Rồi bởi vì sao nó nào? cảm xúc quá đó, mình Quá cảm mình xúc. bất thường thôi chứ không gì chân á. Bây giờ bài hát là rất là muốn hay á. và em hát rất là cảm xúc luôn. Cảm ơn em về những giai điệu vừa rồi của nhạc sĩ Vũ Quốc Việt.
Bạn đàn gái thấy sao nè? Đấy, bây giờ bạn gái thấy là cái giọng hát này, cái ngón đờn này á, khi mà em lên cơn điên á, nóng giận lên á, mà bạn này bạn hát như vậy, em liệu là em có hạ nhiệt xuống được liền không? Dạ, thì nói chung là giọng bạn hát Nói lớn lên cho bạn cũng nghe rất kìa. là hay. Với dạ lại là trong cái bài hát em cảm giác giống như là bạn cũng truyền được cái tình cảm của mình vô lời bài hát. Rồi với cái cách đánh đàn của bạn thì cũng em thấy là khá là điêu luyện. Dạ. Đàn điêu luyện quá ha, Dạ. mà hay nữa, tiếng đàn nó cũng buồn buồn sao á. Rồi. Vậy là mỗi lần mà cô gái mà nóng lên á, mỗi lần mà bạn gái em hay là vợ tương lai em nóng lên á, là em cứ cầm đàn lên, bình thường thôi, bình thường thôi, bình thường thôi, là bảo đảm là nhớ bài này nha. Bảo đảm là cái đàn có thi bể luôn. Rồi chắc là nếu mà bạn đờn hay mà hát hay như vậy thì chắc có lẽ là nhiều bồ lắm hả cưng? Em trai ơi. Dạ không, em trước giờ chỉ có 2 mối tình. 2 mối tình. Dạ. Rồi em nói luôn đi. Dạ, mối lý tình do thứ tại nhất sao thì chia tay? cũng cách đây 10 năm. Dạ. Còn mối tình thứ hai thì cách đây cũng 4 năm, 4 hoặc 5 năm. Nhưng lý do tại sao chia tay 2 mối tình đó? Dạ chắc là hết duyên. Hết duyên, không phải nói chung chung được. Dạ. Mình phải biết là tại sao để chi biết không? Để mình rút kinh nghiệm, Dạ, mình bồi dạ. đắp cho mối tình mới nhất, mình chăm sóc cho nó tốt hơn thôi. Có thể là lúc đó em đang còn trẻ người non dạ. Cái tính cách mình nó cũng có lúc bồng bột, có những lúc cũng nóng, gọi là nóng. Hoặc là có những suy nghĩ nó chưa tới để mà suy nghĩ thấu đáo cho người phụ nữ của mình. Đó. Thì em nghĩ đó là lý do chính nhất mà chúng em chia tay. Em nhận ra điều đó rất là tốt. Để chi? Để mối tình tiếp đây mình không có gọi là trở lại những cái điều mà gọi khiếm khuyết đó nữa. Phải không? Thôi, Rồi, mời nhà bạn gái. Lý. Mình Dạ. có mấy mối tình rồi? Dạ em tổng cộng có 3 mối tình ạ. Thì cũng Có 3 trùng mối tình hợp hả? với bạn nam á, là 3 mối tình của em trước kia cũng là sinh năm 89. Dạ. Đều là 89 hết. Dạ. Thì hiện cái mối tình nói chung là cả 3 mối tình thì cũng không có cái duyên với nhau. Thì cho nên là tới thời điểm này thì em chia tay. Nhưng mà không Dạ. có duyên là đó là như anh Linh nói đó, mình phải biết lý do tại sao mà mình lại không có duyên để Dạ. chia tay như vậy. Dạ thì nói chung là cứ mỗi cuộc tình á, thì em cũng suy nghĩ đắn đo nhiều lắm. Thì nhất là nó có phát sinh một số mâu thuẫn ở trong đó. Thì em ví dụ giống như là một cái câu chuyện nho nhỏ thôi. Giống như một bạn nam đầu tiên thì tính của bạn đó cũng cẩn thận, cũng kỹ tính, nhưng mà cũng khá là gia trưởng. Và cái một hôm á, là hai chúng em đi chơi với nhau. Thì bạn mời em đi ăn dưa hấu. Xong rồi một hôm á, em thấy nhà của ở nhà với mẹ của bạn nam á, tại hôm đó là rủ em về nhà chơi, mời em về nhà chơi. Xong rồi bạn ăn dưa hấu mà nuốt hột vào trong. Rồi cái xong rồi tới chừng mà đi chơi với em á, là đi chơi Thảo với Cầm Viên, thì em thấy bạn lại nhả dưa hấu ra. Cái cho nên là em cảm giác em không có thích lắm. Thì cho nên là cái đó là cũng là một nguyên nhân thôi. Có nghĩa là lúc ăn ở nhà với mẹ thì ăn cả hột. Dạ đúng rồi. Rồi lúc đi với em thì nhả hột. Dạ. Mà cái đó là giống như em có cái cảm giác là bạn không có nhất quán đúng không? Dạ đúng như rồi bạn chị. lấy lòng mẹ để bạn ăn hết hột thôi đúng không? Dạ. Thực sự bạn không thích ăn hột đúng Dạ. không? Nó cũng là một cái chi tiết mà không phải là ai cũng để ý nha. Dạ. Thực sự mà rõ ràng là bạn đó không nhất quán đúng không? Dạ. Và như vậy là tụi em chia tay. Thì bên cạnh đó rồi cũng phát sinh một số mâu thuẫn Rồi, nho chị nhỏ. hiểu Tại rồi. lúc đó là vẫn còn trẻ. Thì cho nên là hai em chọn hai hướng đi của hai cuộc đời khác nhau. Dạ. Như vậy là bạn nam có cảm thấy là bạn nữ là hơi bị kỹ đó nghe, tức là để ý những cái rất là nhỏ. Mà thực ra là có những cái chi tiết mình tưởng là nó nhỏ nhưng mà nó nói lên rất nhiều vấn đề. Dạ. Đúng không? Thì em là mẫu người gọi là em cũng hơi khó tính đó, đúng không? Dạ thì bạn bè, đồng nghiệp với gia đình người thân em thì cũng nhận xét em cũng hơi kỹ tính, cũng hơi khó nhưng mà em khó đúng chỗ và cũng dễ đúng, cũng tùy chuyện nữa. Dạ. Rồi, thôi rồi. mình xóa cờ đánh lại đi ha. Coi như là giờ mình bắt đầu mối tình coi như nó mới đi.
mình nhớ những cái gì mình chưa làm được ở những mối tình trước, mình sẽ bổ sung cho mối tình này để nó đông đầy hơn, để nó thăng hoa hơn nha. Vâng, bây giờ Em trai, Vâng, em phải phải qua. cho bên đàn gái biết rằng á là sao? Vâng, phải qua Vân dặn Sao dặn gì? ăn dưa hấu Không làm ơn nuốt hộp luôn đi nghe. Đi chơi với người ta nhai nuốt luôn đi, đừng có phun ra nơi công cộng nghe chưa. Ai mà phun kỳ lạ vậy? Ăn dưa hấu á là nó một trong những cái văn hóa truyền thống, đúng không? Thành ra là mình ăn cũng nhẹ nhàng, mình có phun hộp cũng phun nhẹ nhàng. Ta cũng lịch sự, ta kiếm chỗ nào quay có nhiều ông ăn xong phun tùm lum tờ lưa hết trơn. Mà nuốt không được đâu nha, nuốt nó cũng mệt lắm á. Để dành nó nửa rang để ăn Tết. Không, cái hộp dưa hấu tốt lắm á, nhai là nó tẩy dung sáng đó, có giỡn đâu. Nhưng mà nhai từ từ thôi. Nhai thôi, chuyện đó là nó cũng nhạy cảm á. Từ Nhưng giờ mà mình sao nào giờ bạn sao? bạn thấy em sao? có Bạn nghe, thấy sao? em có lắng nghe câu chuyện của bạn nữ và em nghĩ cái tính em nó cũng có như vậy. Vậy Ý là hả? có cái để ý những việc như vậy và chứ em tưởng em- luôn tránh những việc như đó, như vậy trong Tưởng cuộc em có sống. tính ăn dưa hấu phun hộp chứ. Không, nói chung thì mình cái gì mình phải tế nhị. Nói chung có Xung quanh. phun, nhưng mà trừ lúc một mình thì phun không ai thấy. Dạ ok. Rồi, em nói cho bà mối biết là em muốn tìm một nửa yêu thương của mình, một cái mẫu hình lý tưởng thế nào? Dạ em người Kìa, phụ nữ nói cho chị Vân nghe kìa. Dạ Chị Vân xinh đẹp đang đứng kế bên em kìa. người phụ nữ của em thì em cũng không có gì nhiều đâu. Cần thấu hiểu, thấu cảm vì cuộc sống mà, phải cần sự chia sẻ nhiều. Ví dụ có những gì đó thì cũng nên chia sẻ, nhỏ hay là lớn gì cũng phải chia sẻ với em để em biết. Bởi vì nhờ cái việc chia sẻ đó em mới biết được người phụ nữ của mình đang như thế nào, để mà em có thể là giải tỏa khúc mắc lần lần. Bởi vì sao? Rạn nứt mâu thuẫn gia đình từ những cái mâu thuẫn nhỏ. Như từ cái nhỏ đó, Dạ, đúng không? nó sẽ phát sinh. Em quan niệm em tình cảm phải rõ ràng. Đó là sao? Có cái gì khúc mắc phải nói, không nói không được, không để trong lòng, nói và giải quyết. Và xong, nói xong là xong, không có ngày hôm sau là coi như là ngày khác rồi, không có cái liên quan gì đến việc đã nói nữa. Dạ. Em mà bây giờ dứt khoát. cái bạn nữ này bạn hơi khó tính như vậy thì em có e ngại những người phụ nữ khó tính không? Dạ không. Em thì em gặp nhiều người khó rồi. Ý là trong cuộc sống em á, trong cuộc sống, trong công việc thì rất là nhiều người khó đối với em, nhưng mà từ cái khó đó em cảm nhận ra là nhờ khó đó mà em giỏi. Càng khó mình phải càng khám phá. Dạ, càng Vậy khó. Em không thích những cái gì ở người phụ nữ, những cái tính nào ở người phụ nữ? Dạ, em không thích cái tính ở người phụ nữ đó là không chịu lắng nghe và học hỏi. Không lắng nghe, không học hỏi. lắng nghe và học. Rồi bây giờ cái mẫu bạn gái lý tưởng của em là như thế nào? Dạ, bạn gái của em thì có nét đẹp của mẹ nhưng mà tính cách của ba. Trời ơi khó. Đây, em đâu mẹ em sao? Khó dữ à. Nét đẹp của mẹ mà tính cách của ba. Có đâu hình mẹ ra. luôn. Dạ có hình. Đây chị coi Khó coi. lắm. Rồi, ngồi xuống đi, em ngồi xuống đi. Mẹ làm mặc áo Áo màu đỏ đỏ đó phải dạ, không? đúng, áo màu chì. Dạ. Áo đỏ giống Dân như Hồng Vân vậy đó. Còn bên cạnh là mấy gì? Giống mẹ, tính chị- cách giống ba. Chị thấy là mẹ của bạn này, chị với mẹ của bạn này giống nhau nè. Ông coi coi phải không? Tôi với chị giống nhau á. Trời ơi sao giống dữ vậy? Giờ Giống cái y áo chang không- cái áo đỏ luôn vậy đó. Áo đỏ không là tôi thấy giống rồi đó. Tại tôi chưa đeo kiến thôi. Giống áo đỏ thôi. Để anh coi qua. Chào em gái. Dạ, em chào Dễ anh thương. Quyền Linh. Xinh ha. Nói chung là mẹ của bạn Phúc Hậu. Dạ. Nhưng mà thật sự á, những cái người đi tìm mà để giống mẹ mình giống ba mình nó khó lắm. Bởi vì ba mẹ mình là một trong những cái điều cũng khó so sánh với ai cả. Mà đi tìm cái mẫu hình đó rất là khó luôn. Nó xuống mức đi nha. Theo anh nghĩ như thế. Rồi nó giống được cái gì giống thôi. Chứ giờ đi tìm mà bắt buộc vợ mình phải giống mẹ mình không thế nào giống được đâu. Ha? Hàng trăm năm cũng chưa gặp được nữa. Rồi đó là một cái ý của bạn thôi. Để đi một chút xem coi sao. Em gái. Dạ. Còn em muốn tìm một mẫu hình lý tưởng như thế nào? Dạ, mẫu hình lý tưởng của em mong muốn là bạn trai là không có gia trưởng, không lăng nhăng, biết yêu thương gia đình của mình chứ đừng có yêu thương ở ngoài. Dạ. Ủa cũng yêu thương ngoài chứ. Mình Dạ. sống mình phải yêu thương tất cả mọi người. Dạ. Nhưng mà đặc biệt là gia đình. Dạ.
với phải biết lo cho gia đình, giống như là phụ những công việc ở trong nhà. Lúc mà em giả sử hai em á tiến đến hôn nhân á, thì về sống chung một nhà thì sẽ có những lúc mà em khá là bận công việc ở công ty, hoặc là những lúc mà lúc đó em có con nhỏ đó, thì em không thể nào mà đảm đương được hết việc nhà đó, thì lúc đó bạn nam em cũng cần có việc mà chia sẻ của bạn nam, giống như là phụ lặt rau hay là rửa chén hay là quét nhà hay là giặt tã cho con gì đó. Dạ, thì nói chung là mẫu người thì em hướng tới là của gia đình. Dạ, mẫu người gia đình đó. Nãy giờ bạn gái nói về em thấy đáp ứng được bao nhiêu %? Dạ em cũng có lắng nghe tâm sự của bạn gái, thì em nghĩ bạn nói đúng, chính xác. Khi đã là gia đình, khi bình thường thì chúng ta là cái gì cũng là tôi, đúng không? Tôi. Nhưng mà khi đã là về gia đình thì là của chúng ta. Thì đã là chúng ta thì chia ngọt phải biết chia ngọt sẻ bùi từng việc nhỏ, để mà cố gắng giúp nhau, hỗ trợ cho nhau, tương hỗ mà. Vợ chồng là âm dương mà, đó là quy luật tương hỗ mà. Để sao? Để có thể là giúp nhau phát triển, giúp nhau gọi là nó hay hơn á, nó mới hơn, nó tốt hơn trong cái xã hội này, bởi vì gia đình là tế bào của xã hội. Rồi, trời ơi, coi như là rất là triết lý luôn á. Nhưng mà nói tóm lại là cái hình mẫu lý tưởng của em về mặt ngoại hình á, nhân dáng á, dạ, cao nhiêu, nặng nhiêu, mặt dạ, mũi sao đâu, em có cái thước đo đó không? Dạ thì em hướng tới là cao hơn em là tầm khoảng chừng 1m68 trở lên. Rồi. Tướng người dáng người ấy thì ưa nhìn, cũng không có mập quá mà cũng không có gầy quá. Dạ, thì nói chung là ưa nhìn là được ạ. Ưa nhìn là được thôi đúng không? Dạ. Rồi. Ưa nhìn mà không biết sao ưa nhìn với người khác, nhưng đôi khi mình không ưa nhìn thì sao? Thôi để chút nhìn nhau còn có ưa hay không. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi. Dạ. Em gái đi với ai? Dạ em đi với sếp của em và các anh chị đồng nghiệp trong công ty ạ. Rồi, mời đại diện đàn gái. Mình thấy coi làm sao. Dạ, em chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, chào gia đình nhà trai và anh chị trong trường quay. Thì em làm việc với lại Oanh cũng nhiều năm rồi, thì nhận xét Oanh trước ha. Oanh là một cô bé rất là dễ thương, tính tình hiền, thẳng thắn, rồi rất là đặc biệt là rất là thật thà, chân thật luôn. Phải nói là như vậy, không bao giờ mà nói xạo hay nói dối ai bất cứ vấn đề gì hết. Còn hồi nãy anh có nói cái điểm yếu của anh là nóng tính, thì em nhận xét ở đây anh thấy là không phải nóng tính, mà tại vì bạn là thẳng tính quá, cho nên là khi mà có một vấn đề gì đó thì bạn muốn là nói liền và nói xong rồi thôi, chắc trong vòng chừng 15-20 phút là hết luôn đó, là xong luôn, và sau đó là không bao giờ để bụng vấn đề gì cả. Đó thì về công việc em nhận xét Oanh là như vậy. Còn về gia đình thì em thấy là bạn rất là thương yêu gia đình, rồi luôn luôn nghĩ về gia đình. Đó thì em thấy anh rất là một người phụ nữ, mình càng sống lâu với anh thì mình càng cảm nhận được anh là một người phụ nữ tốt về gia đình hơn, và phụ thuộc và là một cái mẫu người mà giúp cho một cái người đàn ông có một cái hôn nhân bền vững. Còn thấy anh trai sao? Về bạn trai bên đây á, thì ngoại hình á, thì để anh cảm nhận ha, em không nói trước. Còn về tính tình á, thì em thấy bạn bên đây là dân kỹ thuật. Thì thường dân kỹ thuật thì em thấy là rất là thẳng thắn nè, rồi không có lăng nhăng, nhìn là thấy là không lăng nhăng rồi đó. Rồi người có trách nhiệm với gia đình, thì em thấy anh cũng đưa ra một số cái yêu cầu về gia đình đó, thì em nghĩ là bạn trai bên đây có thể đáp ứng được. Rồi hai bạn thì cũng đã đăng ký chương trình rất là lâu rồi, cũng độc thân cũng khá lâu rồi, cho nên là hôm nay mình có cơ hội được gặp nhau ở trên này cũng không phải là dễ, cho nên là hai bạn nên cho nhau một cơ hội, mình tìm hiểu xem như thế nào. Đó, thì mình cái gì cũng vậy, mình có cơ hội thì mình nên thử, thì mình mới biết được là về sau này cái quyết định của mình nó có chính xác hay không. Rồi. Dạ, em xin hết. Cảm ơn bên nhà gái. Trai đi với ai? Dạ hôm nay em đi với ba của em. Có bà ha. Dạ. Rồi chào chú. Xin chào hai MC Quyền Linh và Hồng Vân, và xin chào mọi người trong trường quay. Tôi là ba của ông Quốc. Nói chung là trước hết tôi cảm ơn
cái chương trình đã tạo để hai đứa để gặp nhau là cầu nối để sau này dẫn đến tương lai, đó là điều tôi mong muốn nhất. Dạ. Mình thấy con dâu tương lai. Nói chung về cháu gái á thì mới lúc đầu tôi nhìn là thì nói chung là còn nhỏ nhắn xinh xắn cũng được rồi, nói chung là đạt làm dâu đối với nhà tôi. Thì theo như về chương trình thì tổ chức ra như vậy á thì đến hay không thì do hai đứa nó thôi, chứ mình cũng không có ép buộc được đó. Và sau nữa là tôi nói mấy cái lời là Quốc á, thì con tôi á là tính tình á rất hòa đó, thích thể thao, thích ca nhạc và làm tất cứ một công việc gì cũng là làm cho được, từ nhỏ đến lớn là như vậy, làm cái gì là làm cho được, không được là không ăn cơm, tối cũng vậy, làm cho được cái công việc đó, là công việc rất là siêng năng và sảng bọ. Và đặc điểm của Quốc đó là hơi nóng tính vậy thôi, chứ còn mua chuyện là rất tốt, đối với cha mẹ là rất để phép đó. Làm cái gì cũng là coi như là hổ ba hổ mẹ đó, công việc là như vậy. Tôi xin hết. Rồi, cảm ơn nhà trai. Bây giờ chúng ta đã được hai bên góp ý rồi, bây giờ mở rào rồi hai bên tự trò chuyện coi xem có ưa nhau không như thế nào nha. Mở rào. Quốc hả? Dạ, Quốc. Bên kia là Oanh. Dạ. Quốc, Oanh. Bắt đầu đi Quốc. Em quay qua Chào anh. Dạ chào anh. Em năm nay em cũng không có gì nhiều, có hoa thì phải có rồi. Đây là cuốn sách Tấm lòng của anh. Dạ. Trong thì anh rất thích đọc sách. Dạ. Dạ em cảm ơn anh ạ. Cảm ơn em. Dạ anh đợi em xíu nha. Dạ chị ơi cầm giúp em ạ. Dạ. Người ta thường nói là mình phải kính lào đắc thọ. Hôm nay đó là hai ta có mặt tại chương trình này á, là cũng nhờ có ông Tơ bà Nguyệt. Thì em có một món quà nhỏ gửi cho ông Tơ với bà Nguyệt trước. Dạ anh cầm giúp em nha. Dạ. Dạ. Dạ em gửi cho ông Tơ ạ. Cảm ơn em. Dạ. Trời ơi có đồ ăn ngon. Dạ đây là cái món khô mà đặc sản của cái tiệm kinh doanh online của em ạ. Khô đó hả? Dạ. Ngon nha. Dạ. Rồi tặng bà mối đi. Dạ. Trời ơi em đem quà cáp giờ nhiều có quá. con nguội nó ngon. Dạ. Rồi cảm ơn cưng. Tặng chị ạ. Dạ. Ngoài ra là em cũng có một món quà nhỏ dành tặng anh. Cũng trong đây thì cũng có một cái album về để cho nếu mà hai ta mà đến được với nhau á thì em hy vọng sẽ tương lai á, là chúng ta sẽ có một số tấm hình á là chụp kỷ niệm và lưu vào cái cuốn album này. Thì cái cuốn album này nó mỏng, nó không được dày. Thì em hy vọng là sau khi mà hết cuốn album này á thì chúng ta sẽ chuyển qua một cái album mới á, đó là album cưới. Anh hiểu Dạ. rồi. Anh cảm ơn. Dạ em gửi anh. Ý nghĩa quá. Rồi để album đây đi. Hai bạn về vị trí chung nói chuyện với nhau được rồi đó. Dạ. Quay ghế lại. Ủa rồi bạn trai có khô gà không vậy cưng? Dạ có ạ. Tự không có để nhường để tội mặt buồn. Dạ. Mình cảm nhận về nhau đi các bạn. Thì cũng hồi nãy giờ thì em cũng anh và em cũng đã chia sẻ với nhau rất nhiều việc. Thì anh cũng màu trước là không biết là em cảm nhận về anh như thế nào qua những lời ngắn ngủi đó. Dạ thì nói chung là em thấy anh cũng là người cũng có trách nhiệm với cuộc sống của mình. Thì nghe bác trai chia sẻ thì anh cũng là một người là sống tự lập. Dạ thì nói chung là anh cũng khá. Dạ. Vậy thì qua lần gặp mặt đầu tiên á, anh cảm nhận về em như thế nào ạ? Trong khi anh cảm giác thật sự là khi kéo cái gì đó ra thì anh không biết, nhưng mà khi gặp em thì anh cảm nhận được rất là nhiều điều từ em. Dạ. Dạ ví dụ điều gì ạ? Nó giống như là cái hình mẫu của anh này, anh nghĩ đến. Dạ. Rồi từ cái cách mà em trao cái cuốn album, cuốn quà đó, tuy nó nhỏ nhưng mà anh thấu đáo được ở em rất nhiều điều. Em là một người phụ nữ, anh cảm nhận
sâu sắc, rất là. Dạ. Xíu hỏi xíu, bây giờ thay đổi quan điểm về cái ngoại hình chưa? Không nhất thiết là phải giống mẹ đúng không? Dạ. Đó, giờ thay đổi liền rồi đó, kéo rào ra một cái là thấy cảm nhận rất nhiều. Hồi nãy là nói phải đẹp giống mẹ. Dạ. Anh cho em hỏi là anh có quan điểm như thế nào về hôn nhân gia đình? Thì cũng như hồi nãy anh cũng đã có nói đề cập đến, đó là sao? Vợ chồng là phải là mối quan hệ tương hỗ, luân lý chứ không phải là lý luận. Đừng bao giờ nói về đúng và sai trong gia đình. Không có chuyện đúng sai, mà có chuyện, có những cái, và cái đúng sai đó nó xuất phát từ cái gì? Đó là vì cái tôi, của tôi quá, của tôi, của anh, của này, của nọ. Nhưng mà không phải, gia đình là của chúng ta, không có gì sai hết. Nó chỉ có là nó chưa được hoàn hảo, hay là nó chưa đúng về cái vấn đề gì đó thôi. Nó có cái mâu thuẫn mà, cuộc sống mà, đúng không? Con người mà, nhân vô thập toàn, không ai là trọn vẹn trên cuộc đời này hết. Nói chung là vậy. Nhưng mà chúng ta sống để sao? Bù khuyết cho nhau. Em có cái tốt thì anh sẽ cố gắng học hỏi cái đó, đúng không? Anh có cái xấu thì em phải chỉ cho anh những cái xấu, đúng không? Để sao? Để cho nó hòa hợp. Dạ. Em cũng đồng ý cái quan điểm của anh, đó là bù trừ khuyết điểm cho nhau. Dạ. Ngoài cái việc mà anh đang hướng cái mẫu người là giống mẹ, thì qua cái cách mà nhìn em lần đầu tiên đó, thì nói chung thì anh ngoài cái ấn tượng sâu sắc ra đó, thì anh còn cái cảm giác nào giống như là rung động với em hay không? Thì lúc nãy anh cũng đã nói, đó là cái cách em trao quà. Cái đó thật sự nó còn hơn những cái bề ngoài mà anh thấy về em. Dạ. Đó là cái nội tâm. Dạ. Anh sống trong quan niệm sống của anh á, anh không quan niệm bề ngoài nhiều. Vì sao? Vì cái đó nó sẽ tàn phai. Lúc này em đẹp nhưng mà có thể 5-10 năm em sẽ xấu. Lúc này em đang khỏe nhưng có thể mai hoặc mốt gì đó em bệnh, mà lúc đó anh nói tiếng thương em mà anh không lo cho em được, đúng không? Dạ. Anh nói ghét em không, anh không có nói gỡ, nhưng mà đó là vấn đề thực tế, anh phải nói thực tế trong cuộc sống. Thì đó là không được. Mình yêu thương, mình mến nhau, quý nhau là vì cái nội tâm, cái tâm hồn. Quan niệm của anh là nó như vậy. Dạ. Về tình cảm. Anh cho em hỏi thăm là anh có vũ phu không? Không, anh thì biết võ thuật chứ còn nó vũ phu là anh không có. Nói chung là người với người mà dùng bạo lực là gọi là bất lực rồi. Thì hiện tại hồi nãy em nghe anh chia sẻ là anh hiện tại đang làm ở Bình Dương đúng không ạ? Công ty anh ở Bình Dương. Dạ. Cái này là anh làm công ty riêng hay là công ty của nhà nước hay là của công ty riêng, công ty tư nhân. Công ty riêng của thiết bị điện. Dạ. Công ty mình là chuyên về cái gì ạ? Về lắp đặt điện trạm cho công trình xây dựng, cho các công trình, và chính cụ thể hơn đó là nhà thầu Central. Dạ. Nếu mà lắp đặt xây dựng thì điện trạm. Em khả năng điện và nước. Tiền xây dựng có nghĩa là trước khi người ta xây dựng, người ta phải có cái gì? Điện. Để cung cấp cho các thiết bị, cho các nhà ban chỉ huy, và nước để dùng trong xây dựng. Nói chung là điện và nước, hai cái thứ chính yếu trong xây dựng. Nếu mà như vậy thì anh có hay đi công tác không ạ? Tại vì em thấy là bên mình là cái ngành nghề là xây dựng điện này kia, đi mắt cho hộ gia đình. Anh chỉ xin làm trong khu vực thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương. Chứ anh không có ít đi. Nói chung từ khi vào công ty giờ anh không có đi xa. Dạ. Thường á là cuối tuần á là bên anh là có thời gian hay không? Là thường á bên em á là em nghỉ được 2 ngày cuối tuần, và những buổi tối khi mà đi làm về thì sau 6 giờ chiều thì em cũng có thời gian. Thì không biết trong cái khoảng thời gian á, anh sắp xếp khoảng thời gian nào mà đôi ta có khả năng là thì công việc của anh thì anh cũng nói để em hiểu là đúng là công việc anh nó khó khăn thật, nó nhiều việc, nó lu bu về thời gian. Nói chung là không xác định, nhưng mà để có thể có một cuộc hẹn rõ ràng với em thì anh sẽ sắp xếp được. Dạ. Tùy theo em sắp xếp trước và anh sẽ sắp xếp sau để phù hợp với em thôi. Chứ còn là em có cái ngày giờ cụ thể rồi đúng không? Mà 2 ngày cuối tuần thì anh sẽ sắp xếp được. Rồi, như vậy là chúng ta cũng đã có 2 ngày cuối tuần để tìm hiểu nhau. Dạ. Bây giờ mình tính xa hơn nữa, nếu như bạn đến với nhau thì kinh tế thế nào, ở đâu, có làm dâu hay không, hay là
ở riêng hay là con cái như thế nào, trao đổi với nhau luôn? Dạ. Thì giống như anh Quyền Linh cũng gợi ý thì hiện tại là nếu mà về sau mà hai ta về một nhà đó thì lúc đó là mình sẽ ở nhà riêng hay là ở chung với bố mẹ? Chắc là tạm thời thì anh nghĩ là chúng ta sẽ ở riêng. Dạ. Ở riêng. Mình ở riêng là cái vị trí mà anh tính xây dựng tổ ấm á là ở tỉnh nào hay là khu vực nào ạ? Anh muốn gây dựng ở trong này, thành phố Hồ Chí Minh. Trong Hồ Chí Minh à? Nhưng mà công ty anh ở Bình Dương mà. Bình Dương, nhưng mà thường là cái công trình nó nằm ở thành phố Hồ Chí Minh là nhiều. Nói chung Dạ. cũng gần nhau, nó Bình Dương chứ không phải là xa lắm. Dạ. Em hiểu không? Nó sát thành phố và Dạ. cũng có công trình ở Bình Dương. Ừ. Chung đi đâu cũng được luân phiên thì anh vẫn đi được Dạ. ở trong thành phố thôi. Tức là muốn lập nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh, muốn Dạ, ở muốn tại thành phố Hồ Chí Minh luôn. ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Rồi, con cái quan điểm thế nào? Dạ, quan điểm sống thì về con cái thì mình chia sẻ và cho nó kỹ năng. Quan điểm về con cái của em phải cho nó kỹ năng đến khi nó trưởng thành. Để vì sao? Mình không có tiền bạc cũng hết, nhưng mà chỉ có kỹ năng sống sẽ giúp nó tồn tại khi không có mình bên cạnh, khi ra đời. Đó là cái quan điểm sống. Mình có gì mình cứ chia sẻ từng chút một. Em biết cái gì em sẽ chia sẻ, cũng như bạn gái đây, nếu mà sau này là mẹ, là vợ, là mẹ thì có cái gì đó phải chia sẻ, phải chỉ cho con từng cái nhỏ. Bởi vì sao? Mình là tấm gương của nó. Trong gia đình mình là tấm gương. Nó học ai đâu sao mà nó sẽ học mình đầu tiên. Dạ. Mình sai, nó sai. Nhưng mà em thích con trai hay con gái? Dạ. Này con gái thì em sao cũng được á, tùy duyên thôi. Cái này là tùy do trời định chứ còn mình cũng không quyết được anh. Bạn này nói chung là một người đàn ông mà quyết đoán và gọi là cái sự vững chãi trong cái xây dựng cái giường cột gia đình là bạn này rất là nhiều. Dạ. Trong cuộc sống bạn có những cái lý luận, những cái định hướng, những cái lý tưởng rất là rõ ràng. Đó, thành ra là nếu như trong gia đình thì đây là một người đàn ông có thể làm trụ cột gia đình. Mình không phải lo lắng về mọi thứ, Dạ. bên trong cũng như bên ngoài. Dạ. Cái cảm nhận của chị là như vậy. Dạ. Mà những người đàn ông miền Trung á, họ giỏi dữ lắm, rất là giỏi. Rồi, em cảm Dạ. nhận thế nào? Còn riêng em, bây giờ qua cuộc nói chuyện em cảm nhận thế nào? Để anh có cảm nhận anh nói đi. Dạ. Anh nhìn thấy là em cũng muốn nói cái điều gì đó. Dạ. Thì em có cảm nhận á, thì nói chung là anh cũng khá là giỏi, nhất là trong cái khoản mà đàn hát rồi đó. Thì em chỉ đang phân vân cái việc mà anh đàn hát khá giỏi như vậy á, thì không biết ở ngoài á là mặc dù anh nói là anh có 2 mối tình thôi, nhưng mà em sợ nhiều lúc là có nhiều mối tình khác nữa. Biết, đặc biệt là anh là okay, đi công trình này kia nữa thì cũng có khả năng cũng có chứ là không. Thứ nhất anh sẽ nói cho mẹ, anh cười về vấn đề gì? Vì hồi nãy là có người nói với anh á là anh đàn giỏi, và có người kêu là ủa đàn giỏi vậy thì cô gái kia sẽ lo sợ, đúng không? Nhưng mà đó là cái lo của em thôi. Nếu như anh đàn giỏi thật sự và anh thì anh cái vấn đề đó là do ở mỗi người, cái đó là chỉ là cái nghệ thuật. Em phải hiểu như vậy. Trong tình yêu và trong gia đình phải có niềm tin, phải có niềm tin. Đừng có để những cái thứ khác nó đánh lừa mình. Cái cảm xúc nó sẽ đánh lừa em. Đừng có để nó đánh lừa cái niềm tin của em về tình yêu đối với anh. Những cái lời hát đó là những cái thú vui của anh thôi. Không phải ai đàn hay hát hay cũng nhiều bồ đâu. Đâu phải ai cũng có như nhiều vậy. nhạc sĩ nổi tiếng cũng có Đúng. vợ, cũng có người yêu thôi. Tùy theo gọi là cái cách của mỗi người thôi. Không lo điều đó, quan trọng ta tin nhau. Bạn trai nói đúng đó. Thôi bây giờ cái này thời gian đã hết rồi, ta không còn nhiều nữa. Bây giờ giao lưu chút xíu văn nghệ, em có thể hát một bài nào đó. Bạn này đàn được không? Dạ hiện tại là em là một người hát không biết hát, với dạ lại em cũng không có thuộc lời bài hát lắm. Với thường á anh trai của em á là trước khi mà dặn em lên chương trình á là nói cưng mai mốt là lên là đừng có hát nha. Cưng hát á là cả trường quay là chạy hết á. Cho nên là em nghe lời anh trai của em. Dạ. Là em không hát đúng không? Dạ đúng ạ. Em có muốn nghe bạn này đờn không? Dạ hồi nãy em nghe đờn rồi ạ. Thì thay vì là đờn thì nó cũng hơi tẻ nhạt, em chỉ thích là trao đổi với nhau giống từ nãy giờ. Anh cho em hỏi thăm về cái em cứ hỏi. dạ. Cứ hỏi.
nếu mà trong khoảng thời gian tới á, anh sẽ định hướng như thế nào trong khi mà mình quen nhau khoảng bao lâu á là mình tiến tới với nhau được? Anh thì nói chung đã xác định bấm nút hôm nay rồi thì có thể là cái vé sau đó nó sẽ ngắn thôi. Anh nghĩ là sẽ trong vòng qua dịch, anh nói thẳng luôn, qua đợt cách ly làm luôn. Anh nói thẳng, anh nói thẳng. Bởi vì đã đến đây rồi là không có cái gì để mà phải do dự nữa. Đó, đúng. Bây giờ đàn trai người ta nói rõ ràng, người ta lật bài ngửa luôn rồi đó. Bây giờ chỉ còn quyết định là ở em thôi. Rồi, rồi đúng, chính xác, ở em thôi. Thích thì em cứ bấm nút bên tay trái. Rồi, ở đây. Đó, bấm luôn. Trời ơi, hư nút tao ông nội. Kệ nó, tới đâu tới đó nè. Bấm rồi luôn rồi. 3, 2, 1. Rồi, bấm luôn. Khỏi Trời ơi, ông bắt thêm cái nữa bể luôn trời. Được rồi. Hay gì đó. Quyết là bấm luôn, bấm banh cái nút luôn. Lần đầu tiên chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò bị sự cố về bấm nút. Người bấm đã làm bể luôn cái nút rồi. Sao? Thấy chưa đếm gì bạn trai đã bấm rồi. Bấm mà quyết liệt lắm. Vô luôn. Cho thấy là sự quyết liệt. Ở đây phải nói anh đánh giá rất cao về cái suy nghĩ của bạn trai đây. Không biết đằng sau là gì, không biết ngày mai sẽ ra sao, nhưng mà ở đây thì anh thấy cái tinh thần của bạn trai rất là quyết liệt, có chiều sâu, có sự quan tâm đến gia đình. Và những cái triết lý của bạn ấy thực sự là từ trong trái tim của bạn. Bạn ấy không nói dối mình. Bởi vì tụi anh làm chương trình cái chục năm rồi, ai nói dối tụi anh cũng nhận ra ngay. Và bạn trai đây nói rất là thật, nói từ trái tim của mình đó. Cảm nhận hôm nay rất là tốt dành cho bạn trai. Dạ. Cho em xin phép, tại vì trước khi mà em đến với chương trình á, là em cũng có lời dặn của mẹ của em là khi mà nếu mà đến đây là một cái duyên rồi thì khó khăn lắm rồi sẽ mới cho nhau một cơ hội để tiến tới với nhau á, thì em cũng hy vọng là tương lai là sẽ có một cái kết quả rất là tốt đẹp hơn. Thì mẹ cũng dặn thêm á là tại đây là sóng truyền hình cho nên mẹ cũng không có thích là đàn ông con trai hôn lên má của con gái của mẹ, cho nên là mẹ chỉ muốn là nắm tay với nhau thôi à. Anh thấy em rung anh mới chủ động đưa tay ra cho em á, chứ còn anh không có xin hung. Dạ. Nắm tay chưa được mà hung cho được. Nói thẳng luôn, anh không có xin hung. Dạ. Dạ, vậy thì em cho anh nắm. Nếu thật sự á chúng ta bấm nút vì trái tim của mình á, thì một nụ hôn hết sức là bình thường. Anh nghĩ rất là đơn giản. Đây là một cái văn minh, một cái văn hóa rất là nhẹ nhàng. Đâu phải là hung ngấu nghiến như trong phim đâu mà sợ. Thực chất anh nghĩ đây là một cái điều rất là đẹp trong tình yêu. Bởi vì tất cả anh biết rằng gần 10 năm nay trong Bạn Muốn Hẹn Hò, những cái nụ hôn rất nhẹ nhàng như thế, tinh tế như thế, chứ không phải là gặp nhau hung nhẹ nhau nhàng đúng không? đâu. Nhẹ nhàng phớt qua mái tóc. Nhưng mà chị hỏi là ví dụ như là mẹ không giận á, thì em có đồng ý cho bạn hung không? Dạ cũng không ạ. Tại vì em là mẫu người cũng dặn gì thiên về truyền thống một xíu. Dạ em cũng không có thích cách phô trương ở ngoài, giống như là không thể hiện tình cảm ở bên ngoài vậy đó. Cùng lắm nếu mà bạn nam mà muốn thể hiện tình cảm với em á, với tất cả mọi người á, thì cùng lắm em cho hôn tay thôi. Ok. Dạ. Này khó khăn ok không sao. Lady first. Dạ. Em thích gì thì anh ok hôn được không? Được đúng không? Tùy. Rồi, bấm nút vì trái tim, hãy đến nhau bằng trái tim và sự chân thành. Chúng ta đừng làm gọi là để một đối phương ta gọi là tụt mút nhá. Anh nghĩ rằng là tất cả ở đây đều thật hết. Trong Bạn Muốn Hẹn Hò chưa bao giờ có sự giả dối nào cả. Tất cả mọi thứ đều xuất phát từ trái tim, từ những hành động cụ thể. Chúng tôi không hướng đến mọi người bấm nút và hôn nhau. Vấn đề là từ trái tim, rung động đến trái tim thôi. Quyền quyết định luật của các bạn. Rồi dù sao thì cũng chúc các bạn sẽ sớm tìm được hạnh phúc. Đây là những món quà dành cho các bạn. Mắc he, viên uống mọc tóc, ngăn ngừa rụng tóc. Rồi, còn đây là một cái voucher giảm 50% của thương hiệu robot khi các bạn đi mua những cái vật dụng này.
Tiếp theo đây là một sản phẩm của Duhan LED, tự hào đèn LED Việt, một cái bóng đèn cực sáng, một cái jack cắm cực kỳ tiện lợi. Rồi, nước Lên Thành, nước khoáng kiềm thiên nhiên dành gửi tặng cho các bạn. Đây là bộ son môi của thép Vina QA tặng riêng cho bạn nữ nha. 5 tông màu rất là đẹp. Và khi các bạn đăng ký kết hôn thì các bạn sẽ có một món quà trị giá 20 triệu đồng của nhãn hàng thép Vina QA tặng cho các bạn. Dạ. Cảm ơn chị Linh. Rồi, cái này là của bạn. Quà của các bạn. Dạ. Em cầm giùm cho bạn nữ mấy cái này đi. Rồi, cảm ơn cái hũ khô gà của em nha. Dạ. Rồi, chúc các bạn hạnh phúc nha. Dạ. Nữ đi trước đi. Nữ đi trước đi.